So last week we had round 6 where we took on Le Sarthe circuit in France, also known as the Le Mans 24-hour circuit. Lewis Hamilton won the first race after overtaking Naki Bazlan on the very final lap. They overtook each other 4 times in the last lap. It was a very, very positive round for me, getting the clean sweep. The pace was very promising. That was so far the best battle I've had in E1 this season. Once again, Mohammed Ibrahim's finished in pole position after qualifying. That's his 6th straight pole position, extending his record in the championship qualifying. So despite having a really poor start to race 1, in fact, not even starting at all, that was a huge blow to Mohammed Ibrahim's championship hopes. But he was able to make a really strong comeback in race 2. Ultimately, he finished in P1, and it was super close between him and his teammate Lewis Hamilton. Really went down to the wire on the last lap. So tonight, Black Cars have the opportunity to close in on Team Flash because Ibrahim, for tonight, will be getting a 1-round ban. When Mohammed Ibrahim was stripped of the victory for running his mouth off. Very careless thing to do on live television. The consequence is the team's points get lowered as well. So with this ban, it's fallen into Josh Perwin's hands. Josh Perwin now leads the championship. Look, I'm not going to lie, I'm a bit surprised to be the championship leader after the lack of pace at Le Mans. I've got 2 flash cars still chasing me, so we'll have to see what happens in the last 2 rounds. This week, Monza, the classic old Lotus. Alex Young, thank you. It's got to be fixed setup in the Lotus 49. It's at Monza. You're going to have the old cars, which will fizz around at the back end. No downforce. It's got no grip. The car moves around a lot. And what we're going to get at Monza. We will include the chicanes and include where the circuit kind of loops against itself twice. It will be a slipstreaming fest as well, but what's going to happen, no one can really tell. Monza combined is a great check for racing. The only problem is with the Lotus 49. It's very raw, you know, it's got a lot of power. It's going to be quite tough to be side by side. At a track that's already strong with slipstream and then adding an oval, it'll just be a crazy slipstream race, I think. Some parts of it are very, very bumpy, some parts of it are very, very smooth. And there's like huge straight. You have to brake way before the corner. So it's going to be very interesting and hopefully, you know, I don't crash out there in the oval. It's going to be really tough. Vâng, và chào mừng quý vị và các bạn đã quay trở lại với giải vô địch thể thao tốc độ điện tử E1 Championship mùa thứ 2. Đây là giải đấu có quy mô hoành tráng với khâu tổ chức chuyên nghiệp cùng sự quy tụ của những tay đua hàng đầu khu vực Đông Nam Á và Australia. Ở tuần trước chúng ta đã chứng kiến chặng 6 diễn ra rất căng thẳng trên trận đua Le Mans. Và ngày hôm nay chúng ta cùng đến với chặng thứ 7 trong khuôn khổ 8 chặng đua của mùa giải lần này. Ở chặng 7, chặng ghế cuối này, chúng ta sẽ cùng chứng kiến những chiếc xe công thức 1 cổ điển Lotus 49 tranh giành tranh tài tại trường đua Monza kết hợp ở loạt tọa lạc tại nước Ý trên nền tảng giả lập iRacing hoàn toàn mới lần đầu tiên xuất hiện tại E1 Championship. Cuộc đua ngày hôm nay được phát sóng trực tiếp trên ứng dụng NetHub và fanpage của truyền hình AVG cùng fanpage của Hội Thể thao Điện tử Giải trí Việt Nam Viresa và kênh YouTube của câu lạc bộ Sài Gòn United Motorsport. Tôi là Hiện đến từ SUM sẽ cùng đồng hành với quý vị và các bạn trong vai trò bình luận viên cho chương trình ngày hôm nay. Và đến với chương trình của chúng ta là host Daniel Goodrich với một cái nón rất là cổ điển. Cũng cùng với phong cách của ngày đua hôm nay, đó là sự cổ điển. Những chiếc xe công thức 1 Lotus 49, Lotus 49 và ở trên đường đua Monza kết hợp Monza Combine. Mohammed Ibrahim, who had a little bit of a incident, I would say, at last round in Le Sarthe in France on the Le Mans circuit. Alex, could you please help refresh our memory? Và người đồng hành của chúng ta, Race Director Alex Young.
Okay, so Ibrahim, he won race 2. He had put it on pole, so he had some points. But chúng ta cũng nói về những diễn biến của vòng đua trước khi Muhammad Ibrahim đã không tạo ra được lợi thế khi anh không tham gia được vòng đua đầu tiên. Và ở vòng 1 thì anh đã không tham gia được vì lý do kết nối. Tuy nhiên ở vòng 2 thì anh đã có cho mình được thành tích khá tốt khi cùng với người đồng đội đó là Muhammad Alif dẫn đầu đoàn đua với khoảng cách rất xa. There are avenues, there are channels to lodge protests, to bring things up. But doing it on live TV is not one of them. So stewards had to throw the book at him, and he was disqualified from the round, and obviously lost a lot of points. Yep, and not just being excluded from round 6, he's also getting a qualifying ban for tonight, which means he will not be taking part in tonight's qualifying session. So that's just going to make his title fight that little bit more difficult. We're going to take a look at the impact that had on the round 6 points in a minute, but first let's go and take a look at the highlights. Và trước khi đến với những diễn biến tiếp theo thì chúng ta hãy cùng đến với tóm tắt của cuộc đua tại chặng 6 ở cuộc đua đầu tiên. Thiếu vắng sự tham gia của Muhammad Ibrahim. Chúng ta thấy có rất nhiều diễn biến. Josh Pervian cùng Kalinjin Nakib Adlan cùng Muhammad Alif. Những pha tranh đấu rất căng thẳng vào thời điểm cuối cùng ở vòng đua cuối cùng khi mà Muhammad Alif nhường chỗ lại cho Nakib Adlan nhường chỗ lại cho Muhammad Alif. Đây là cuộc đua thứ 2 của chúng ta. Khi tất cả các vị trí xuất phát đều lật ngược lại. Và sự vượt lên của Muhammad Alif cùng với Muhammad Ibrahim. Hai người đồng đội cùng tạo ra khoảng cách khá xa vào khoảng 12 giây khi cuộc đua kết thúc. Đó là những diễn biến của vòng đua Le Mans chặng 6 vừa rồi. Qualify vòng 1 và vòng 2 tổng số điểm. Những điểm số màu tím là những điểm số của các tay đua có thời gian nhanh nhất, fast lap. Và như vậy là sau vòng 6 vừa rồi, Muhammad Alif, tay đua đến từ đội đua Flash, đã giành tổng số điểm lớn cao nhất với 57 điểm. Muhammad Ibrahim had been excluded from the points. It meant that 30 championship points were lost, and that is a lot, and that's going to ultimately inherit benefits, I should say, Josh Perwin and Alif Hamilton second and third respectively. So the championship sau sự việc không tham dự được vòng 1 cuộc đua đầu tiên của chặng 6 thì Muhammad Ibrahim đã để mất đi 30 điểm vào tay của championship standings from round 1 until tonight, and it was an early lead for the Australian duo of Luke Bannister and Josh Perwin, hai tay đua đứng kế sau ở vị trí thứ 2 và vị trí thứ 3, đó là Josh Pervian và Muhammad Alif. Và bây giờ chúng ta cùng đến với thống kê những người có số điểm cao nhất sau từng vòng, thay đổi liên tục. Chúng ta có thể thấy rằng là đến vòng 4 thì Muhammad Ibrahim vẫn đang dẫn đầu với 152 điểm tổng cộng. Kế ở vị trí thứ 2 đó là Josh Pervian. Và vị trí thứ 3 sau vòng 5 đó là Muhammad Alif. Ba tay đua này vẫn đang cạnh tranh cho vị trí podium 1, 2 và 3 của nội dung đơn nam, nội dung cá nhân. Như vậy là sau vòng 6 thì Josh Pervian đã
vượt lên ở vị trí đầu tiên với 218 điểm. Tuy nhiên ở nội dung đồng đội thì team Flash đang giữ vị trí đầu tiên với 385 điểm. Vị trí thứ hai là Black Art Racing với 349 điểm. And Black Wolf Racing in 5th. Chưa quá 50 điểm nhưng tất cả mọi thứ đều có thể xảy ra trong vòng đua thứ 7 lần này. Điều gì cũng có thể xảy ra. Alif is now P2 after collecting 57 points in round 6, and Ibrahim has dropped to P3 after losing 30 points last week. So my question for you, Alex, is how is this going to change Ibrahim's vòng trước thì Ibrahim đã rớt xuống vị trí thứ 3 sau khi mất đi 30 điểm, không tham dự được vòng 1. But when you consider the drop points, it's still very close between Ibrahim and Tuy nhiên, nếu như rớt như vậy thì mọi thứ vẫn đang rất là hấp dẫn khi Josh Pervion là 218 điểm, Alif là 193 điểm và Ibrahim là 192 điểm. Between rounds 1 and 7. This is how it looks. So the colors in red, those are the lowest scores for each driver. So you can see Ibrahim will drop points from round 6. So he drops 0 points, whereas Alif has to drop 19 points from round 1. Josh has to drop 22 points from round 3. And that narrows it up quite a bit. And when you take out those drop points, you actually see Muhammad Alif is actually in 2nd place. And he's only 4 points behind Josh Perwin. Một số tính toán đến từ ban tổ chức. Nếu như 22 points off the lead. Không tính những điểm số mà các tay đua bị mất đi vì nhiều lý do, có thể là mất kết nối hoặc là không tham dự được hoặc là bị disqualify, không thì số điểm chúng ta vẫn thấy đang rất là sát nhau. Josh Pervion 196, Muhammad Ibrahim 192. Some drivers have an even worse round 7 tonight. They can drop those rounds, those races. And the second thing is it now becomes a 3-horse fight. We were saying a couple rounds ago it was just down to 2 drivers, right? It was Muhammad Ibrahim. Đối với những vòng đua trước thì chỉ là cuộc đua song mã giữa Josh Pervion và Muhammad Ibrahim. Tuy nhiên sau vòng 6 vừa rồi và những diễn biến khá bất ngờ thì chúng ta có thể thấy rằng cuộc đua bây giờ là tam mã khi hai tay đua của Flash là Muhammad Ibrahim và Muhammad Alif cùng nhau cạnh tranh vị trí đầu tiên với tay đua Josh Pervion của team Black Art Racing. Và chúng ta tiếp theo hãy cùng đến với Amanda Andrea. Hướng dẫn viên ngày hôm nay sẽ đưa chúng ta đến với đất nước Ý xinh đẹp ở trên trường đua Monza với layout combine, hay còn gọi là layout kết hợp, một layout rất độc đáo khi mà chỉ trong một vòng đua tất cả các tay đua phải vượt qua vạch xuất phát và về đích đến 2 lần. Nacional Monza was the world's third purpose-built racetrack, coming in after Brooklands and Indianapolis. Located within Monza's Royal Park, chúng ta có thể thấy những thông tin của trường đua. Độ dài của trường đua kết hợp này là 10 km với 2 khúc cua trái và 8 khúc cua phải. Kết hợp rất hài hòa giữa hai bản đồ đua, đó là bản đồ đua Grand Prix và bản đồ đua Oval. Độ khó của trường đua này được đánh giá là 5/10 và kỷ lục được thành lập trên trường đua này là 2 phút 41 giây do Phil Hill trên đội đua Ferrari trên chiếc xe Formula 1. Now this week we bid goodbye to the Dalaras as we go back in time. Chúng ta tạm rời xa chiếc Dallara IR01 và cùng quay trở lại với chiếc xe Lotus 49, Lotus 49 sản xuất năm 1967 và là một trong những chiếc xe rất nổi tiếng cho giải đua công thứ 1 vào những năm 70. Động cơ V8, 4 xi lanh, DOHC.
Sản sinh 440 mã lực và tốc độ cao nhất là 345 km/h. It will take some bold driving to handle the power and weaker handling of the Và car. thường thì những chiếc xe cổ điển như thế này không hề có trợ lực. This means that there are no adjustments allowed to Và any tối parts of nay, the car. trên chiếc xe Lotus 49 này, các tay đua sẽ không được phép cấu hình bất kỳ một đặc tính nào của xe. Mang lại sự công bằng trong trường đua ngày hôm nay. Thể thức vẫn như bình thường, qualify 10 phút phân hàng. Và sau đó sprint race, cuộc đua đầu tiên 15 phút. Và tiếp theo đó nữa là feature race 30 phút. Với một cơ số vị trí xuất phát được đảo ngược. Drivers are required to drop points from their lowest rounds. Now this will potentially tighten the championship points for the drivers quite a bit. Và sau từng vòng thì tất cả các tay đua đều phải áp dụng luật drop point. Chúng tôi sẽ giải thích ở phần sau của chương trình. Và chúng ta cùng quay đến phần giải thưởng. 16.000 đô la chia ra cho hai nội dung cá nhân và nội dung đồng đội. 4.000 đô cho người dẫn đầu, 2.000 đô cho người thứ hai, 1.000 đô cho người thứ ba và thứ tư, thứ năm sẽ chia nhau 500 đô. Quay trở lại với host Daniel Woodruff và race director Alex Young. Chúng ta thấy tín hiệu từ trên trường đua. Những chiếc xe Lotus 49 đang lao băng ở trên trường đua. Trên hình của chúng ta là Dominic Ang. Okay, so it's a loop within a loop. If you ever watch Formula One a lot, and a lot of viewers here do watch Formula One, you notice that on the lead up to the Scary chicane, they go under a tunnel, don't they? They go under a bridge. Well, that bridge is part of the oval. Và Alex Young đang giải thích cho chúng ta biết về những thông tin của trận đua Monza. Đặc biệt là trong phiên bản Combine này, các bạn có thể thấy bản đồ ở góc phải phía trên của chương trình. Chúng ta thấy có một hình dáng đường đua rất là lạ lùng. Và tín hiệu ở phía sản xuất, phía chương trình đang bị tạm thời gián đoạn. Chúng tôi sẽ quay trở lại trong vòng ít phút. And that's been part and parcel of E1 Season 2. We've been gone to a lot of tracks, which has been great tiếp for tục vẫn là những a lot of cars. And here we are. This is that turn 1. The car's going through the oval right now. Hướng dẫn về trường đua đến từ tay đua, đến từ race director Alex Young. I mean, these tracks are way too dangerous now. There's no way we could race on these tracks, and especially with these cars, it'd just be it'd be madness. I mean, these sort of cars, they go about 350 kilometers per hour because they're built like bullets with no downforce and no drags. And literally, if you go và trên chiếc xe Lotus 49 ngày hôm nay có một điểm đáng chú ý là không hề có khí động học hay bất kỳ những hỗ trợ nào đến từ hệ thống hỗ trợ như những chiếc xe hiện đại như là IR01, Dallara, IR01. Và chính điều này sẽ tạo ra càng nhiều thêm thử thách cho các tay đua. Just Pervian, người đang xếp ở đầu bảng xếp hạng ngày hôm nay. So it's 3 times the braking distance. It's going to be fabulous to watch. It's going to be slipstreaming. It's going to be racecraft. This is one track. You can start right at the back and it's still easy to win. Well, that was actually going to be my last question. Đây là một trường đua mà Alex Young nhận định là bạn có thể ở cuối đoàn ở vạch xuất phát, nhưng về sau bạn vẫn có thể I'm not sure he would have got pole today anyway because I'm looking at the timing and it's very, very close. The timing is very close. But he would have wanted to try an attempt at getting those 5 points you get for pole position. But you're right, pole means nothing here.
you could always say every track is nice to have pole, even though you can overtake. But here especially, you actually want to be at the back, as long as you can stay out of danger. I don't think you want to lead on the last lap. You know, the closest ever finish ever, I think, was 5 cars within, I think, 2/10 or something, and that was at this track, within 7/10, 8/10. Anyway, that's how close the racing is here, and we're going to see that today. Well, I can't wait. Qualifying still going to be very important to collect those Và final bây few giờ points chúng in ta the sẽ championship fight, đến and all of that action's với coming your way right vòng after đua this break. qualify, hay còn gọi là vòng đua phân loại trong ít phút nữa. When I switched to pro mileage, I got 47% of savings. I paid $790 for it. Compared to any other insurer, the cheapest was $1,290. Pro mileage was the only one that gave me $5,000 extra value to cover, yet still cheaper. My Volvo XC40 1 year premium 6,000 over ringgit. Then I start taking pro mileage. I say, huh? 3,200 plus ringgit. Claim went through pretty fast. I got my car back pretty quickly as well. Called them about 8 o'clock in the morning. I think within 1 hour it came. Vâng, và chào mừng quý vị và các bạn đã đến với giải vô địch thể thao tốc độ điện tử E1 Championship mùa thứ 2. Đây là giải đấu có quy mô hoành tráng với khâu tổ chức chuyên nghiệp cùng sự quy tụ của những tay đua hàng đầu khu vực Đông Nam Á và Australia. Ở tuần trước chúng ta đã chứng kiến chặng 6 diễn ra rất căng thẳng tại trường đua Le Mans. Và ngày hôm nay chúng ta cùng đến với chặng thứ 7 trong khuôn khổ 8 chặng đua của mùa giải lần này. Ở chặng 7, chặng kế cuối, chúng ta sẽ chứng kiến những chiếc xe công thứ 1 cổ điển Lotus 49 tranh tài tại trường đua Monza Combine. Tọa lạc tại nước Ý trên nền tảng giả lập iRacing hoàn toàn mới lần đầu tiên xuất hiện tại E1 Championship. Cuộc đua ngày hôm nay được phát sóng trực tiếp trên ứng dụng NetHub và fanpage của truyền hình AVG cùng fanpage của Hội Thể thao Điện tử Giải trí Việt Nam Viresa và kênh YouTube của câu lạc bộ Sài Gòn United Motorsport. Tôi là Thế Hiện đến từ SUM sẽ cùng đồng hành với quý vị và các bạn trong vai trò bình luận viên cho chương trình ngày hôm nay. Buongiorno and welcome back to the E1 Championship Season 2 Round 7 at Monza. Chúng ta We've got cùng qualifying đến coming với up next, and all of that action Horse is brought to you Woodruff. by our sponsors Evo Club Car Insurance with Pro Mileage. Make sure you check out their website to find out how much you can save on your next car insurance renewal. Well, ahead of qualifying, let's go and take a look at our driver lineup for tonight's action. Trước khi đến với vòng Okay, here we go. Championship leading phần team. ngàn thì chúng ta hãy cùng điểm danh qua điểm mặt qua những đôi đua và các tay đua. Đội đua Flash với hai tay đua Muhammad Alif và Muhammad Ibrahim. Đội đua Straight Out Racing với Nakib Aslan và Dominic Ang, nhà vô địch E1 Championship mùa 0. Tiếp theo đó chúng ta có đội đua Black Group Racing của Kalen Chin và Ricardo Becelli.
And the fast Tiếp Filipino theo đó duo đội đua GT Radio Philippines, Eurasia Motorsports. They've GT had so Radio much support Eurasia on our với hai Facebook tay đua livestream. I Inigo think they're gonna Anton love all the action và tonight. Hakim They are, Garrido. of course, Inigo Anton and Joaquin Garrido. Then we have the Singapore Tiếp Korean sau team. đó Safe chúng ta House. có đội Miko đua Nasi, car Safe number 2. House đến He's a từ multiple race winner Singapore in every season. với tay He's one đua of the few Miko drivers who've won Nasi his và race in every Joshua season in Thomas. so far. He's joined with Josh Thomas. And some of the most Cạnh tranh với successful racing teams team in Flash the đó là region. đội đua Blackhearts Blackheart building the Australian Racing duo với hai tay of đua Josh Josh Berwin and Berwin Luke và Bannister. Luke Josh Bannister. is now leading our championship. Then we have the Brunei Tiếp based theo team đó Apex chúng ta E-Racing. có đội đua đến And, từ they have a Brunei, Malaysian duo, Apex Arif Azmi, who's only 16 years E-Racing old. với He was Arif Freddie Ang, Azmir one of the và top racers, Freddie especially Ang. tin tops here in Malaysia. Slipstream Motorsports are going to be Tiếp filled sau đó with the sẽ two có go-karters of Daniel Martin and Ivan đội đua Vantagiato. Slipstream Will their karting Motorsport với experience hai tay đua benefit Daniel the Lotus Martin 49 và driver? Ivan Vantagiato. Then we have Team EGG in the Sau đó bright chúng ta có yellow, team lovely EGG team. Network Aaron Lim, với the hai tay legend đua of Aaron Malaysian Lim Motorsports, và age Melvin 36, multiple 10. champion, and he's joined by youngster Melvin Tan from the Philippines. Welcome to Monza, Italy. Cùng quay trở lại Now, với it is a fairly race dry girl and clear Amanda afternoon Andrea. at 22 degrees with 20% air humidity and a wind Cô đang speed cập of nhật cho 10 chúng ta những kilometers thông per tin hour. mới nhất The đến clear skies liên on quan this tới thời fine tiết day makes it another perfect day trên trường for đua racing. Monza. Now, this track demands drivers Ngày hôm to be nay. full throttle 70 to 80% of the track due to track alterations Và and đối với technical trường đua này regulations thì changing. các tay đua có thể Head over to the commentary desk. Thank you, Amanda, and thank you, Daniel. So, we're about just a few moments away from qualifying, and we cannot wait for this one because it's another different circuit and a different type of car we're racing here today, Alex. I know. I mean, it's this great thing about sim racing is that we bình luận can try viên different teams ở with trên different trường đua cars. And I know a lot of the teams ngày hôm are, nay. oh, gosh, another car to learn. But I think it's going to provide some excellent racing. You know, I'm going to love the fact that the car's going to move around so much. It's going to be fun to watch. And the fact that we had two of the closest ever finishes Và như in vậy là vòng F1 đua history phân hàng at đã this bắt very đầu. circuit in 1969, 1971. The closest top four ever, 1969. Jackie Stewart won that one by a few car lengths, and then Howden Gantley won in Đây là khúc cua 1971, vòng chảo. and that was a field of 5 cars. So it would be Khúc great cua to đầu see if we tiên. get to see the same thing here Đoạn đường for this đoạn lòng round. But now chảo we're going to qualify. sang bên Alex. phải. The banking. That's pretty much the most prevalent thing on the circuit, isn't it? We don't normally see it on the F1 cameras. They rarely show it sometimes, but here we see it. Rất in hiếm all- khi in chúng all its ta glory. có thể thấy mặt trường đua này ở trên Are the banking. những giải Just to đua turn one. We're on board with Kalen Chin right now. Formula and, One. let's just go on board and watch him from his point of view. Here Kalen is Chin. turn two. Oh God, I got to Các cover bạn the có thể shot a thấy lot sự today, I feel. Just love watching the suspension travel, the compression through the banking. Then as he comes off the banking, see it's easy flat in the car, độc but it has đáo to work. It's của this big bump as the car chiếc xe Lotus 49 này. wheel spin as they get airborne. Okay, so Kalen Chin, very fast Singaporean Australian. Here we are. This is the view from the cockpit. Look at that. Look how early he has to brake as he tries to slow the car down. Oh, absolutely no grip there. Monsters the curbs as he should, because there's so much suspension travel on these cars. You can monster the curbs. Gets good exit out of turn 2 though, doesn't he? Yeah, in fact, these cars are not used to having very slow corners because back in the 60s, the circuits were more like very fast-flowing circuits. You don't have nonsense like chicanes like nowadays, isn't it? They can just be able to just stretch their legs out and just tap the throttle. And here used to be just a kink, now it's another chicane. So really, it's a mixture of both, isn't it? It's a mix of both worlds. And you have the fast-flowing ovals and then the tight sections. And he's really working the car, isn't he? You see the rears locking up as he brakes for the second chicane. And he's really having to just kind of babysit the cars in, then use the curves and try and get it straight on the exit so he can get the power down. I mean, 400 horsepower in these cars is a big deal because there's no grip in them. It's really easy to light up the rear wheels. Với một chiếc xe có khối động cơ 400 mã lực và kèm theo đó là không có sự hỗ trợ nào đến từ hệ thống khí động học, sẽ rất vất vả cho tất cả các tay đua có thể bắt kịp được hoặc tạo cho mình một vòng đua hoàn chỉnh.
Form 5 cars. So but that's just a little history lesson for F1. As what happened to Kalen there? Oh, he's run wide. He's just braked too late. Last corner on the track, and he overcooks it. It's such a long lap. You can't really afford to do that. I wonder if he'll get a track limits issue. But he's going to go across the line. I think he's one of the first to go across the line to finish his lap. No, start actually. Như He's vậy gonna start his là lap Kevin now, actually, có thể là tay đua đầu tiên tạo cho mình thành the tích. car looks a bit like a BRM, to be honest, because with the red front Bắt đầu nose with the vòng black đua colors. phân hạng đầu It's tiên. a bit of how much actually. The more we see the other guys, the more we see that, yeah, they're going for the classic colors. So in this case, we can safely say it's a bit BRM, isn't it, Alex? It is, does indeed. But you're right, sorry, I forgot about the out lap. I thought we'd started the lap already. It's such a long lap, so these guys are only going to get maybe 2 time laps because it isn't enough time. Riding on board with Kalen right now. He's about to come to turn 2. Let's see who else is out there. Inigo Anton is also the same part of the track. He's going to turn 2 as well. Inigo Anton. So both these drivers are the same part of the track. Some of the others, Joaquin Garrido, his teammate in GT Radio. So lots of drivers Sau đó là người đồng đội đến từ Joaquin Garrido. You know, we're going to get guys slipstreaming through these corners, and they're going to be 2 wide, maybe even 3 wide, and it's going to be very close. Và ở đoạn lòng chảo này thì độ rộng của trường đua là rất rộng, có thể chứng kiến được những pha song song hoặc là dàn hàng 3 cạnh tranh cho những thứ hạng ở trên chặng đua. Look how focused he is. It looks good so far. Looks clean. We missed the first corner, but it gets a bit wide. Cảnh trình vừa thoát ra khỏi hai khúc của Dilesmo. And this was before the aerodynamics came to play by 1969 because that was commonplace. Sau đó đi thẳng ra khỏi khúc của Seraglio. 72, sorry, the Lotus 70. Oh, he goes off. Và như vậy là Kelchin đã. So that might be a cancellation on this lap, and looks like he has to regroup himself. But yeah, even with less power compared to F1 cars nowadays, it's still quite a handful to drive. And case in point there, chắc là phải chạy lại một vòng nữa. Bởi vì mỗi khi ra khỏi trường đua thì trong vòng phân hạng thì vòng đua đó không được tính. And in the Honda S colors, in fact, with the red stripe on the top, it looks a bit like Honda. And that's good omens because in 1967, John Surtees won in the Honda here in the ở khúc cua thứ 13. Đó là Inigo Anton. At that time, so we'll get into that a bit later as we get into the times now. Is Bannister on pole with Ali second, Nakib third, Anton now second. Như vậy chúng ta đã có các tay đua hoàn thành vòng đua của mình. Luke Bannister với 2 phút 35 giây. Sau đó là Inigo Anton đứng vị trí thứ 3 là Josh Thomas, ở vị trí thứ 4 là Alif Hamilton, ở vị trí thứ 5 là Nakib Atlan, ở vị trí thứ 6 là Bechelli. I don't think so. Because normally ở vị trí thứ 7 là Dominic Ang, ở vị trí thứ 8 là Garrido, ở vị trí thứ 9 là Aaron Lim. If you feel like you have the momentum. In this case, some of the other drivers like Kalen, he might have actually wanted to go on anyway. So yeah, I think they just want to keep on going. For those drivers that can afford to just do one banker lap and then come in, they can do so. But pressure will be on in that final run. Yeah. So the Australian on pole. Here he comes down the start finish straight again. Watch for the bump. Yeah, the bump, the wheel spin. My God, he got close to the barrier there. But yeah, so the cars, đường đua ngày hôm nay makes có sense because you won't get the tire drop-offs as well. These old tires, they could keep going and going, so it makes no rất sense. Không ổn định, đặc biệt là ở trong đoạn lòng chảo và những đoạn nối vào với layout. Won't be happy with that. Grand Prix. It's a long lap, maybe he can recover it. And in terms of Vậy tires, là you một can tell vòng đua stories 2 like phút 35 thì các tay đua dự kiến từ đây cho đến cuối thời gian phân hạng chỉ còn the same set because he didn't really wear them out. So that's the kind of thing that is prevalent here. If you actually conserve your tires, you can actually save all the way to the end. So we don't have phải biết a cách need chịu for pit cơ stop hội or anything, này. Alex. Yeah. I mean, they're really old. Though, having said that, Luke slowed right down for some reason. Let's see.
So right now Luke Bannister is on pole. He has time for I think one more Như vậy là lap. Luke Bannister tay đua đến từ Black Art Racing hiện tại đang xếp ở vị trí đầu tiên. Sau đó là tay đua Inigo Anton. Has qualified P2 before already this year. I think it was in. Có vẻ như khi sử dụng chiếc xe Lotus 49 thì tất cả những tay đua đều không có nhiều lợi thế đến từ cấu hình của những chiếc xe. Điều này dẫn đến việc chúng ta có thể thấy rằng là vị trí và thứ hạng của vòng đua phần hạng đang được thay đổi khá nhiều. He's gonna have to regroup again. Inigo And he has no Anton. time to do an outlap and another run. This will be his final run here today. Anton đã ra khỏi track, ra khỏi giới hạn của đường đua thì điều này có nghĩa rằng là anh không còn cơ hội nào nữa để có thể He doesn't have enough time. bắt đầu được thêm vòng đua tiếp theo. Và một diễn biến rất kỳ lạ ở trên chặng đua đó là Mohamed Ibrahim cho tính tới thời điểm hiện tại vẫn chưa thấy có bất kỳ dấu hiệu nào. Anh còn thậm chí không lọt vào được top 15 tay đua đã có thành tích ở trên And if he starts it, he actually do yet another one. So he is in good position here to do another run. So he comes across the line now. Would that be a change in his lap time? Có vẻ như Mohamed Ibrahim không tham gia được vòng đua phân hạng ngày hôm nay. Lại là một diễn biến rất kỳ lạ ở trên cuộc đua ngày hôm nay. For the first time in 6 races, it's anybody's game right now, and it looks as though Bannister is taking this opportunity with both hands. Chúng ta có Luke Bannister ở vị trí đầu tiên, Inigo Anton ở vị trí thứ hai, Miko Nasir ở vị trí thứ ba, vị trí thứ tư là Nakib Atlan, vị trí thứ năm là Kalen Chin, vị trí thứ sáu là Josh Thomas và vị trí thứ bảy là Alex Hamilton. Tay đua của đội đua Flash đã rớt xuống vị trí thứ 7. Melvin Chan cũng đã có cho mình vị trí ở trên trường đua ở trong top 10. Loop right now, so this is mostly familiar for the guys who have raced him multiple times. So Inigo should be back in the element here, apart from that crazy oval. He did improve in his second sector, but third sector personal best, so he's on a good run right now. Seconda Variante để đi thẳng vào Curve de Lesmo. Hai khúc cua thứ nhất và thứ hai để đi thẳng vào Curva de Serrario. Tiếng Ý rất là khó đọc, thưa quý vị và các bạn. Sau đó sẽ đến khúc Chicken Ascari. Và như vậy là qualifying time đã kết thúc. Chúng ta sẽ đến với người dẫn đầu vòng đua Luke Bannister. Luke Bannister with his first pole of the season. Luke Bannister, pole position. Congratulations. Walk us through đầu that tiên cho Luke very Bannister steady and slidey ở lap. vòng qualify, vòng phân hạng. Vâng. Có vẻ như tín hiệu phía Nice pole. You said there's not much grip though, eh? So it looks really tricky đến to từ drive. ban tổ chức rất là chập chờn. We seem to have a bit of audio problems, but we'll get that sorted soon. Okay. So, one quick question for you, Luke. Do you think pole position is a disadvantage tonight? Nếu đến từ ban tổ chức rất là chập chờn và chúng ta có thể thấy rằng Ivan Vantagiato vẫn đang làm nóng chiếc xe của mình ở trên trường đua. All right, up next, Amir, I believe you're going to walk us through the unofficial qualifying results. Yep, and for the first time ever in 6 rounds, Và in bây round giờ 7, chúng ta we have a cùng different đến pole với system. So all change here at the top of the field.
It is Luke Bannister on pole, Inigo Kết Anton in quả second. không chính thức của vòng đua qualifying dẫn đầu là Luke Bannister của đội đua Black Art Racing, Inigo Anton của GT Radio ở vị trí thứ hai, Mikko Nasir của Safe House đứng ở vị trí thứ ba, Caleb Naked Aslan ở vị trí thứ tư của đội đua Stratos Motorsport. Vị trí thứ năm là Kelchin đến từ Black Gulf đi RS Wave Italia. Josh Thomas ở vị trí thứ 6. Vị trí thứ 7 tay đua đến từ team Flash là Alif Hamilton. Mohammad Ibrahim không hoàn thành vòng đua phân hạng vừa rồi. Và chúng ta bên cạnh đó cũng không thấy Josh Pervian ở đâu. Hãy cùng xem. Vâng, và chào mừng quý vị và các bạn đã đến với giải vô địch thể thao tốc độ điện tử E1 Championship mùa thứ hai. Đây là giải đấu có quy mô hoành tráng với khâu tổ chức chuyên nghiệp cùng sự quy tụ của những tay đua hàng đầu khu vực Đông Nam Á và Australia. Ở tuần trước chúng ta đã chứng kiến chặng 6 diễn ra rất căng thẳng và hấp dẫn tại trường đua Le Mans. Và ngày hôm nay chúng ta cùng đến với chặng thứ 7 trong khuôn khổ 8 chặng đua của mùa giải lần này. Ở chặng 7, chúng ta sẽ chứng kiến những chiếc xe công thứ 1 cổ điển Lotus 49 cạnh tranh tại trường đua Monza Combine tọa lạc tại nước Ý trên nền tảng giả lập iRacing hoàn toàn mới lần đầu tiên xuất hiện tại E1 Championship. About 8 o'clock in the morning. Within 1 hour it came. Vâng, và cuộc đua ngày hôm nay được phát sóng trực tiếp trên ứng dụng NetHub và fanpage của truyền hình AVG, cùng fanpage của Hội Thể thao Điện tử Giải trí Việt Nam VDSA và kênh YouTube của câu lạc bộ Sài Gòn United Motorsports. Tôi là Thế Hiện đến từ SUM sẽ cùng đồng hành với quý vị và các bạn trong vai trò bình luận viên cho chương trình ngày hôm nay. The Lotus Classic Racing Green. Oh, it is heaven! So the Lotus 49 is iconic. Which is a very interesting classic car, Formula One car from the 60s. Even if you're not a Formula One fan and you don't know much about cars, you may notice it if you look at a photo of it. And the number one thing as well that stands out, it's British Racing Green with that iconic Mà chúng ta cùng đến với những mô tả của ban tổ chức cùng với các tay đua đến với chiếc xe Lotus 49. Driving them, they usually just fade away out of existence because nobody drives them anymore. But bringing it back for this season, I think will spark a new interest for a lot of people to try it. It's old school driving. There's an old steering wheel there and there's back end.
It's a lot softer, the car's going to move around a lot more. There's no downforce in that car, there'll be a lot of slipstreaming. Huge amounts of power, not a lot of grip. You've got horrible tires in comparison to the really big sticky stuff that we use now. That will be a real test, particularly for those younger kids. I think that a lot of the grid, including myself, doesn't actually own the car yet. I've never ever touched it. I've not driven the 49 yet. I've just tried it recently. I'd say it's the hardest car I've ever driven. I remember driving Grand Prix Legends a whole lot, 20 years ago now, I think, or maybe a little bit more even. Just insanely difficult to handle. So our drivers will be racing the Lotus 49 in Monza, and everybody's going to have a fixed setup. It's a combined Monza track, which is the typical Formula 1 track in Monza, with the banking. Monza is one of the fastest tracks in the world, which means that we're going to see cars very fast in a straight line. That's going to be very interesting to see how the drivers compare with that. Especially because it's going to be the Lotus 49, which is a historic car. Some drivers are going to be very, very good at Formula cars with the wings and high downforce. Some drivers are going to be very good at GT cars. Historical Formula 1 cars is going to be a whole new ballgame. It's another complete different beast compared to the IR18 and the IR01. Definitely going to be very different to the cars I've driven before. I think it's going to be a huge challenge to be quick in it. I don't really know how it'll feel like. I still can't get a clean lap with it. It will take a long time, I think, for everyone to get a grasp, get a hold of it. I think we are going to see some wheel rubbing, some action, dare I say some crashes as well, and I'm excited to see how that's going to affect the championship points at the end of the day. That's going to be an exciting race. Racecraft again will be very important. Not as important as, say, the oval race, but kind of halfway between the oval race and the road track. I'm waiting to see how everybody else will react to this Lotus 49 because it's going to be really hard and interesting. It's going to be a real challenge, and it's going to be another different beast and different way of driving. Especially Monza combined, it's going to be very, very interesting, and I'm really excited for it. It's going to be very interesting because I think that's going to be the first time that a lot of the drivers are going to be using that car in a race scenario. So I think having this car in the championship is really going to spice things up, and we're going to see some fantastic racing on some fantastic circuits. I just wish it was real life. Virtual though is as good as we can get, but that Lotus. Hello and welcome back to the E1 Championship. We've just wrapped up qualifying on the Monza Và chào mừng quý vị và các bạn đã quay trở lại. Chúng ta vừa kết thúc vòng đua phân hạng. Bây giờ hãy cùng nhau chuẩn bị để cho vòng đua tiếp theo. In the races, because ultimately the Lotus 49 vòng has đua no grip, it's got sprint no với weight, it's 15 got phút. crazy amounts of power, and as we saw in qualifying, it's going to Cạnh be tranh so giữa các hard tay to đua. keep it on track. Yeah, that was the thing that I took away from qualifying. You know, Inigo Anton said it, he can't even put a clean lap together. You could see that in qualifying, the mistakes they were making, the frustration on the face, the concentration. Chúng ta có thể thấy rằng những sự tập trung và những sự căng thẳng của các tay đua trong vòng đua phân hạng vừa rồi khi các anh phải vật lộn để có thể điều khiển được chiếc xe Lotus 49 này. Đặc biệt là trong những vòng đua hard cross-ply tires đặc biệt là trong những they could use them for multiple khúc races. So it'd be oval. interesting to see what kind of tire strategy these drivers are going to be going with. And I think the best person to talk to about strategy will be Inigo Anton, who và had a chúng ta mega hãy qualifying. đến với một đoạn phỏng vấn ngắn với Inigo Anton, người xếp ở vị trí thứ hai vòng đua phân hạng vừa rồi, về chiến thuật mà các tay đua sẽ sử dụng trong cuộc đua ngày hôm nay. Well, firstly, I just want to say it's good to be back. After missing the last leg with, had electricity issues here and couldn't join. Just good to be back in the car. Well, of course, a new car for this leg. The track, it's such a difficult car to drive. Và chiếc xe Lotus 49 này là một trong những chiếc xe rất là khác so với chiếc Dallara, kể cả là chiếc Indica IR18 mà chúng ta đua những vòng đua trước. And be nice and easy through the corners because if you just wheel spin a bit. Và với chiếc Lotus 49 này thì bạn phải rất là nhẹ nhàng khi vào cua, bởi vì nếu như my first lap was able to be a good lap already. Gồng quá thì tất cả mọi thứ sẽ bị đổ bể. Yeah, that was my time. And we know it's going to be a fixed setup, so no changes to the suspension, camber, caster, or anything like that. But with these tires, are you going to be doing any pit stops? Hôm nay anh có dự định nào trong vòng đua sprint 15 phút đầu tiên thì có sử dụng pit stop nào hay không? Có vào pit không? It's going to be really hard to see because
Rất là khó nói. I've kind of been doing some laps and sometimes my consistency is there, but the car just gets harder and harder to drive. It's like you're kind of taking a gamble with it. Có vẻ như là chúng ta phải chơi trò may rủi với chiếc xe này thôi, bởi vì tôi có sự ổn định. Tuy nhiên, chiếc xe sau vài vòng đua thì càng ngày càng khó lái. Alright, well, congratulations once again. Just quickly before you go, you have so much support on our Facebook live stream from Brandon, Karen, Justine, Vilma, JLo, and Angelica, just to name a few. Just you want to give them a wave, give them a shout out. Yeah, thank you guys for supporting me again. Most of them are my family, my cousins, so you know, I appreciate it. Daniel vừa nói tới những người bạn thân của Inigo Anton và những người hỗ trợ của Inigo ở trên streaming. That's a very good point. My mom's watching this. Is your mom watching this? No, just Des. Hôm nay là ngày 20 tháng 10 và that's our interview wrapped up. Let's go to the official qualifying results. Okay, so here is our official top 5. It is Luke Bannister, the Australian, back on pole position for Black Arts Racing. Kết quả chính thức của vòng đua phân hạng, Luke Bannister sẽ ở vị trí đầu tiên với 5 điểm mang về. Inigo Anton vị trí thứ hai 4 điểm, Vico Nassi vị trí thứ 3 3 điểm, Nakib Alan vị trí thứ hai, vị trí thứ tư 2 điểm và Kellen Chin là người cuối cùng ở top 5 với 1 điểm. Introduce us to race 1, it's over to Amanda. Chúng ta cùng đến với Amanda. And qualifiers securing a good grid position. Next up, we have the 15-minute sprint race. Now, the Monza combined circuit will test the endurance of drivers as it is one of the longest tracks of the season. With no power steering, drivers will have to fight to keep their car under control. The overtaking opportunity không có sự hỗ trợ đến từ khí động học, không có sự hỗ trợ đến từ could see braking points being pushed to the limit and see multiple lead changes throughout the race. Now looks like it's just about time for us to get ready for the các tay đua sẽ phải vật lộn với chiếc xe Lotus 49 rất thuần khiết cùng khối động cơ 400 mã lực. Hãy cùng xem. Các bạn có thể dành cho mình được những điểm số của ngày hôm nay hay né ra được khỏi những va chạm, những sự cố ở trên trường đua. It's just somewhere in between that midfield that's going to be a bit manic, isn't it, Alex? That's very true. Josh Perwin in P8. You know, with his championship driver at the back, he needed to qualify well, and he didn't. P8 was not where he needed to be. And we just found out in the comments that he has force feedback failure. So I don't know if he can fix it. I don't know if there's enough time between qualifying and the race to fix it. But force feedback is what you have through the wheel, and you could tell how much it's oversteering and understeering through that feedback. And when you lose it, you're going to lose a chunk of time. Indeed, and well, let's hope he gets that fixed because he's got a lot of turning to do here at Monza. There's the great Bannister, Anton, Nassi, Aslan, Chin, Thomas, Ali, Perwin, thiết bị thi đấu thông qua tính năng force feedback phải hồi lực ở trên trường đua này với chiếc Lotus 49 như thế nào. Như vậy là chúng ta đã có vạch xuất phát như ở trên màn hình. Ở vị trí 1, 2, 3, 4, 5 như tôi đã có nó nhắc ở trên ở phần trước, đó là Luke Bannister, Inigo Anton, Vico Nassi, Nakib Aslan và Kellen Chin. Ở vị trí thứ 6 chúng ta có Joshua Thomas, vị trí thứ 7 Mohamed Alif, vị trí thứ 8 Josh Pervian, vị trí thứ 9 Ricardo Becelli, vị trí thứ 10 Melvin Chan, vị trí thứ 1 Dominic Anh, vị trí thứ 12 Garrido. 5 lights on the gantry, and và đèn đã tắt. Chào mọi người và các bạn đã đến với cuộc đua thứ 7 trong vòng 8 vòng đua của mùa giải One Championship thứ 2. Như vậy là đoàn đua đã tắt top và va chạm xảy ra ngay ở những phút đầu tiên của cuộc đua. Ricardo Becelli là người đang ở trên màn hình. Tuy nhiên ở top đầu thì chúng ta đang thấy là Inigo Anton vẫn dẫn vị trí đầu tiên.
đang tranh đấu với Luck Bannister. Chúng ta có thể thấy là sự không ổn định của chiếc Lotus 49, đặc biệt là ở trên đoạn đường oval với góc nghiêng của đường đua có khoảng 45 độ. Tiếp theo đó những khúc gập ghềnh khi kết nối giữa khúc oval và đường đua GP. Ở ban đầu chúng ta thấy top 6 các tay đua. Coming up now, who's going to be Nico Nassi, Kalen Jin, George Thomas. Chúng ta đi vào khúc cua đầu tiên. We see normally where the Grand Prix cars come to blows on the nơi mà but it's turn 3 right now, and luckily then everyone made it safely. Not like Lewis Hamilton và 7 cars all together. From Nakib Hassan all the way to Josh Perwin in P7. Max Verstappen 300. Muhammad Alif is just a little bit further back than tiếp theo đó các tay đua đang đến đoạn đua Seconda Variante. He is really far back. There you know, he's with the pack actually. There he is in P11, but he's with the pack, so he's những with khúc the cua and that's really gần 90 độ rất hóc hẻm dành cho các tay đua. Trên màn của chúng ta là Muhammad Ibrahim, anh đã lọt vào top 10 khi không hoàn thành xong vòng đua phân hạng vừa rồi. Dẫn đầu đoạn đua ngay tại thời điểm hiện tại là Nakib Aslan, ở vị trí thứ hai là Luck Bannister với 1.6 giây. Kế sau đó George Thomas cách 2 giây. Nico Nassi 0,23. Vị trí cho hai tay đua ở thứ hai và thứ ba là rất sát. Chúng ta hãy cùng xem lại phần đầu của đoạn đua khi mà va chạm diễn ra ở top sau giữa Aaron Lim và một tay đua khác của đội đua Stratos Racing. And Aaron there ended up somewhere in the tree. So both drivers were involved in that accident in the pits, including Joaquin Garrido. So those three drivers Joaquin Garrido, Dominic Ang và Aaron Lim. Ba tay đua hiện tại đang ở trong pit để sửa xe. Wow, so Nakib just must have had a really good run through those last three corners. That's a big lead. Nakib Aslan quay lại với người dẫn đầu sau 2 vòng thì anh đang dẫn đầu và có thành tích nhanh nhất 2 phút 39 giây 329. Luck Bannister 2 phút 40 giây để vị trí thứ hai. George Thomas và Nico Nassi, hai tay đua đến từ đội đua Safe House đang giữ cho mình vị trí thứ 3 và vị trí thứ 4. Ricardo Becelli ở vị trí thứ 5, Josh Pervian ở vị trí thứ 6. Người đồng đội của George Thomas đang ở trên màn hình. Nakib needed, Luke needed for Josh. Ngay sau xe của George Thomas đó là Nico Nassi. Các anh đang di chuyển vào khúc lòng dạo thứ hai. Có tên là Cooperabilica trên đường đua Monza kết hợp ngày hôm nay. Như vậy là sau vòng xuất phát thì Ricardo Becelli đã lấy được cho mình vị trí thứ 5, tăng 4 thứ bậc. Chúng ta cùng đến với camera của George Pervian, anh đang đuổi theo Ricardo Becelli. And then let's see further back there, Muhammad Alif there he is with his teammate behind him. Ở vị trí thứ 8 đó là Muhammad Alif và người đồng đội của anh Muhammad Ibrahim ngay ở phía sau. And I'm sure they're going to work together to try and close the gap to the top 5. Và tôi chắc chắn một điều rằng là các tay đua này đang rút ngắn lại khoảng cách với top 5. 1 giây chậm hơn so với Inigo Anton. Chúng ta có thể thấy rằng là Inigo Anton đang cách Nakib Aslan 5 giây và Alif Hamilton cùng Muhammad Ibrahim đang cách Nakib Aslan đến 6 giây. Chúng ta hãy cùng xem tiếp video quay lại của Kalen Jin cùng va chạm với tay đua có thể là Inigo Anton. Không, Joaquin Garrido. Rất tiếc cho Kalen Jin khi sau pha va chạm rồi anh lại đã bị quay xe. Chính ơi, quay xe. Và bây giờ hiện tại Kalen Jin đang xếp ở vị trí thứ 10. Chúng ta có thể thấy Kalen tụt mất 5 bậc so với vị trí xuất phát. Rất đáng tiếc cho Kalen. Tuy nhiên, hãy còn tới 10 phút nữa chúng ta vẫn chưa có thể biết chắc chắn như gì sẽ xảy ra ở những khúc cua lòng dạo. Như vậy là trong một diễn biến khác thì Luck Bannister đã là người giành lấy vị trí đầu tiên, vị trí tay đua có thành tích nhanh nhất trong cuộc đua ngày hôm nay với thành tích là
But if only that the drivers in front are battling, just like we're watching right now, Luke 2 phút Bannister 35 giây was willing to 14. get back to his pole position. Như vậy là Right now, Naki he's Valan in đã the bị straight Luke from Naki Bannister Valan. vượt qua. Chúng ta có thể thấy ở trên màn hình ở đoạn thẳng đầu tiên ở trong khúc cua vòng chảo. Sau đó tất cả các tay đua đưa đi vào khúc cua thứ hai, Cova Parabolica, để đi thẳng ra tiếp đoạn thẳng xuất phát. Indeed, and unless the two of them những chiếc xe Lotus 49 như nhảy bổng lên khi đi vào layout của đường đua Grand Prix. Như vậy là Luke Bannister đã phải nhường lại vị trí cho Ricardo Becelli. Tay đua đến còn tín hiệu chậm rồi. Naki Valan vẫn đang tranh tài cho vị trí đầu tiên với Luke Bannister. Anh đang bảo vệ vị trí của mình khi đang tiến vào. And that turn 3, the old F1 turn 3, that's not easy flat in these cars. And that mistake is allowing Mikko Nassi to close the gap to the front two. So this battle is going to become a three-way battle for the lead. Mikko almost tags Nakib through this corner. Lấy hết vào bên trong, cản qua đỉnh cua và chạy thẳng ra với tốc độ nhanh nhất có thể để đi vào khúc cua Corva di Lemesmo. Got involved in that little shenanigan coming out there. Scary. Khúc cua này là một khúc cua tốc độ cao. Nếu như các tay đua không tỉnh táo thì có thể cho xe văng ra ngoài bãi cát ở bên phía góc trái của trường đua. Đường của Serra Glo. Để trước khi đi vào cung đường Granenco Variante Scari. Một lần nữa tín hiệu đến từ ban tổ chức rất chập chờn, mong quý vị và các bạn thông cảm. Anton, he's being chased by Ibrahim. Chúng tôi sẽ cố gắng giữ cho nhịp độ của cuộc đua nóng như đang ở trên trường đua vậy. As Ibrahim looks down the inside. Let's go to another replay. So we get the replay here. Here we are with Becelli following a pack of cars. Và chúng ta có thể thấy Ricardo Becelli đang di chuyển và wow, một pha va chạm chuyển lan. Điều này khiến cho Ricardo Becelli phải quay về pit và bắt đầu đường đua. Và như vậy là trong pha va chạm vừa rồi thì chúng ta có thể thấy rằng Josh Pervin cũng đã phải đưa xe về pit. He has already gotten his drop points, and that's why he's in the championship lead right now. This is disastrous for him, so we're gonna talk about it a bit later. But right now, chúng ta sẽ nói về việc này ở khúc sau của chương trình, nhưng Josh Pervin ở vị trí thứ 17. Đây là một thảm họa dành cho anh. Khi chúng ta có thể thấy Muhammad Ibrahim và Alif Hamilton đang ở vị trí thứ 4 và thứ 5 trên đường đua. This is their best hope at the moment. Wow, championship leader out of the người đang đứng đầu ở bảng xếp hạng bị loại khỏi cuộc đua đến 2 vòng. Oh no, that's really, chỉ còn khoảng 6 phút nữa thôi, liệu Josh Pervin đưa mình vào top 10 để có thể có điểm để cạnh tranh cùng Ibrahim và Alif Hamilton hay không? Right now, it is a game of chess here. Who's gonna be the one who's leading the pack coming into the final lap? They're gonna have to break the toe right in front here to prevent the other driver behind from catching up. Chúng ta không thể biết trước bất kỳ chuyện gì xảy ra khi liên tục là những diễn biến ở trên chiếc đua. Josh Pervin ở vị trí thứ 13. Và chúng ta cùng đến với đối gòn của thân gió Muhammad Ibrahim. Có vẻ với chiếc xe Lotus 49 và trường đua Monza kết hợp combine layout, chúng ta thấy rằng một cuộc đua rất khó nhằn dành cho Muhammad Ibrahim. The first group is the first from third. That's going to be challenging for the win. But the one behind the top three is also just as interesting. 4 cars between Ibrahim, Alif, Anton, and Josh Thomas. So any which way we look at here, we got battles all around.
Well, it is good battle there. Elif needs to stay close to the leader, to Ibrahim right now, his teammate. Let's look at the battle for the lead though. There we go. Nakib Chúng ta có thể Aslan thấy in rằng front, but look at that. cuộc chiến cho vị trí dẫn đầu giữa Nakib Aslan và Luck Bannister, người đồng đội của Josh Pervian, rất không may bị loại ở because he already did that before coming up onto what should have been the back straight on the cuộc đua vừa rồi. But we come into turn 1 and into turn 2. Let's see then. Look at the speedo. 300 plus kilometers per hour from a Chúng ta car in hãy the 60s, cùng and we've only nhìn 5 đến với years. tốc độ của những tay đua ngày hôm nay. And Nakib there slots back in the second position, going through turn 2, the banking here. Oh, look how much the cars move. It's not easy to stay flat through the banking. Rất khó để có thể giữ được tốc độ tối đa ở They had to run as high as possible so that they could at least vòng somehow. đua. Ở trên màn hình, đây là tín hiệu mà chúng tôi lấy trực tiếp từ nền tảng iRacing ra. Và tín hiệu sẽ quay trở lại trong vòng ít phút, đến từ ban tổ chức. In front of both flash cars, and Elif there in 5th, Thomas in 6th, and Ibrahim's dropped all the way down to P7, so he must have made a mistake. Yeah, indeed. That might have been a mistake from Ibrahim that actually cost him three positions if you look at it, because he dropped behind to the. Có lẽ như trong thời điểm chúng ta bị mất tín hiệu thì Mohamed Ibrahim đã rớt xuống vị trí thứ 7. Right now, as Alif goes onto the inside, takes 4th place at the second Lasmo from Anton. Và đang cạnh tranh vị trí thứ 4 so với Inigo Anton. Inigo Anton bắn xa trước. Bắn trong bắn, hai xe đang song song với nhau ở trên đoạn thẳng. Okay, Alif has the trước khi đi vào khúc cua. But is Inigo going to try and go on the outside? Inigo just needs to slot in here. He doesn't Variante Ascari. The leap all the time because they're just going to compromise each other, and it's going to allow the other two to không catch up. Có bất kỳ va chạm nào xảy ra. Inigo Anton di chuyển ngay sau đuôi xe của Muhammad Alif. So, wow, Muhammad back to zero again. Ibrahim cũng ngay sau đó. Inigo Anton lấy vào lại bên trong và bỏ lại Alif ở phía sau. Và chúng ta hãy cùng xem. Ngay phía sau đó là Kalen Chin. Only about 4 seconds behind this lot, so he might be on still for the top 4 giây chậm hơn. If the pack continues to score, but we have about a lap to go here, so chúng ta có khoảng một vòng nữa thôi là cuộc đua đầu tiên sẽ kết thúc. For the positions 4th, 5th, 6th and 7th. Okay, we have to stick with the leaders right now because we are on the last lap. I'm going to say Nakib Aslan's in the perfect position because we can chúng ta có thể thấy rằng là tay đua dẫn đầu Luck Bannister đang rất điềm tĩnh để đưa xe dẫn đầu, và kế sau đó là Nakib Aslan với một lợi thế đến từ slipstream của luồng nút gió của tay đua Luck Bannister. Và chúng ta hãy cùng xem vị trí cuộc tranh giành cho vị trí thứ 4. Khi mà Muhammad Alif đang dẫn đầu, cái sau đó là Inigo Anton có một chút bồng bềnh khi chuyển layout. Hai xe bên trong, hai xe bên ngoài. Team Flash và team GT Radical cùng team Say How lấy vào lại bên trong, đó là Inigo Anton. Anton đang vượt lên. Tuy nhiên Alif vẫn không để cho các anh có thể có được lợi thế trong cuộc đua ngày hôm nay. Tiếp theo đó nữa là cuộc battle ngay ở phía đầu đường đua giữa Nakib Aslan và Luck Bannister. That could be a mistake. That could allow the opportunity for Bannister to come back at him. Nasi, though, watching brief. He's been watching brief this whole time. He wants to make a mistake. Bannister's made that mistake. In fact, he has actually jumped the curve and lost a bit of time there. Và như vậy là sau khúc cua Variante vừa rồi thì Luck Bannister đã gặp cho mình một số diễn biến khi anh đưa xe lên đỉnh cua và chậm lại 1 phần mấy giây so với Nakib Aslan. Tuy nhiên Luck Bannister đã cố gắng để có thể bắt lại vị trí. Ngay sau đó, ngay sau vị trí của Luck Bannister, đó là tay đua Nakib, tay đua Mikonasi đến từ đội đua Safe House Racing. Và
Nakib Aslan. What a way to score his second win of the season. Và như vậy chúng ta có thể thấy rằng là tay đua Nakib Aslan một lần nữa là nhà vô địch, người chiến thắng của cuộc đua đầu tiên tại vòng 7 của E1 Championship mùa 2. Who's gonna get it? It is Anton. Anton manages to pip Alif Ibrahim. Và ở vị trí thứ 3 đó là Inigo Anton. Vị trí thứ 2 chắc chắn người đang cạnh tranh với Nakib Aslan đó là Luck Bannister. Wow. Một cuộc đua rất vất vả dành cho các tay đua ngày hôm nay. Nerve just to that last corner, and you're right. It was Bannister and Mikko Nasi that made the mistake to run wide. We have to talk to Nakib Aslan. Nakib. Chúng ta sẽ đến với cuộc phỏng vấn với Nakib Aslan. Talk us through that. I'm shaking. Vâng, rất là xúc động đến từ Nakib Aslan sau cuộc đua vừa rồi, đặc biệt là trong những pha tranh đấu, pha battle cho vị trí thứ nhất và thứ nhì. You know, the DRS battles back from season 2 and season 1 and season 0. Just trying to time it perfectly. Obviously, yeah, the start was good. You know, got the lead, and then I was hoping to play strategically with Luke, and we did that. And then at the last lap, I just had to time it correctly. I was talking with James on the radio to go main straight or fire straight after Scar. I made the decision to go main straight, and thankfully he went well. I can't believe it. That was such a great battle. Oh, Điều rất gosh, chập chờn đến từ Nakib Aslan. Tuy nhiên chúng ta có thể tưởng tượng rằng là It seems like it's possible. I saw Ibrahim sự go vui mừng và phấn khích của Nakib Aslan yeah, definitely possible. sau rất nhiều thời gian rồi không. I think that the key things obviously is that first corner, that first lap. We've seen that in E1 all season. That Không ở first corner trên is treacherous. vị trí And I guess starting from podium the back there, you của got to try and thread your way cuộc đua. through the mayhem that always seems to ensue. Yeah, I think we saw, like you said, we saw the pattern from E1 since round 1 in this season. You make it through lap 1, turn 1, you'll have a good chance of finishing up top. So that'll be the main goal, and then we'll see where we go from there. All right, well, keep it on the black stuff. Congratulations again, Nakib. That was a stellar drive. Thank you. All right, it's over to you, Amo, to walk us through the unofficial results from race 1. Và chúng ta cùng đến với những kết quả của cuộc đua đầu tiên trong chặng 6 Monza Combine, Italy. Nakib Aslan, người chiến thắng. Ở vị trí thứ 2 chúng ta có Luck Bannister. Vị trí thứ 3 là Inigo Anton. Vị trí thứ 4 là Alif Hamilton. Vị trí thứ 5 là Mohamed Ibrahim. Vị trí thứ 6 là Josh Thomas. Vị trí thứ 7 là Mikko Nasi. Vị trí thứ 8 là Karen Chin. Vị trí thứ 9 là Melvin Tan. Vị trí thứ 10 là Daniel Martin. Vị trí thứ 11 là Ivan Vantagiano. Vị trí thứ 12 là Arif Asmir. Vị trí thứ 13 là George Povian. Vị trí thứ 14 là Joaquin Garrido. Vị trí 15 là Dominic Ang. Vị trí 16 là Aaron Lim. 17 là Ricardo Becelli trong tai nạn kinh hoàng trong cuộc đua đầu tiên vừa rồi. Với những sự thay đổi vừa rồi, đặc biệt là pha tai nạn giữa George Povian và khiến cho anh tụt lại phía sau. Chúng ta sẽ chứng kiến cuộc đua cho chức vô địch sẽ thay đổi rất nhiều. When I switched to Pro Mileage, I got 46-47% of savings. I paid $790 for it. Compared to any other insurer, the cheapest was $1,290. Pro Mileage was the only one that gave me $5,000 extra value to cover, yet still cheaper. Và cùng chào mừng quý vị và các bạn quay trở lại với giải vô địch thể thao tốc độ điện tử E1 Championship mùa thứ 2. Đây là giải đấu có quy mô hoành tráng với khâu tổ chức chuyên nghiệp cùng sự quy tụ của những tay đua hàng đầu khu vực Đông Nam Á và Australia. Ở tuần trước chúng ta đã chứng kiến chặng 6 diễn ra rất căng thẳng tại trường đua Le Mans. Và ngày hôm nay chúng ta cùng nhau đến với chặng thứ 7 trong khuôn khổ 8 chặng đua của mùa giải lần này. Ở chặng 7 chúng ta sẽ cùng chứng kiến những chiếc xe công thức 1 cổ điển Lotus 49 tranh tài tại trường đua Monza Combine.
tọa lạc tại nước Ý trên nền tảng giả lập iRacing hoàn toàn mới lần đầu tiên xuất hiện tại One Championship. Cuộc đua ngày hôm nay được phát sóng trực tiếp trên ứng dụng NetHub và fanpage của truyền hình AVG cùng fanpage của Hội Thể thao Điện tử Giải trí Việt Nam VDSA và trực tiếp trên kênh YouTube của câu lạc bộ Sài Gòn United Motorsports. Tôi là Thể Hiện đến từ SUM sẽ cùng đồng hành với quý vị và các bạn trong vai trò bình luận viên cho chương trình ngày hôm nay. Tín hiệu ngày hôm nay có vẻ như là khá chập chờn. Rất mong quý vị và các bạn thông cảm. Tôi sẽ cố gắng hết sức để có thể cập nhật được những diễn biến đang diễn ra ở trên trường đua cùng với độ nóng của cuộc đua. Những cuộc đua trong chặng thứ 7 này, chặng đua kế cuối của mùa giải E1 Championship mùa 2. Buongiorno, hello and welcome to the E1 Championship Season 2. We've just wrapped up race 1 of Và round như vậy 7 là chúng ta in the Lotus vừa 49 kết thúc race vòng car, đua đầu a tiên classic race car from the 60s, which is why we're của showing chặng these 6, lovely cars. chặng đua tại trường all I đua can say is Monza với I'm glad layout that kết I hợp. didn't put any money down on this race because I think this would have been the worst race to do so just because it's so unpredictable. I mean, Nakib Azan back in P1 I mean, you couldn't call who of the top 3 would have won that race. Yeah, no, I mean phải đồng ý rằng là ở ngay phần đầu của cuộc đua thì chúng ta hoàn toàn không biết được rằng ai sẽ lọt vào top 3 của cuộc đua ngày hôm nay. Kể cả là những tay đua như Alif hay Hamad Ibrahim hay là Josh Berbion, các tay đua đều ở ngoài khu vực top 3 và thực sự chúng ta không thể biết được rằng. That's right. It was like watching Cup pre-racing in motorcycles, seeing all those little packs of drivers. And Alex, it's interesting that you mentioned racecraft being an important element because ultimately we always pin Mikko Nasi as one of the best pure racers on the track, but he just had a nightmare of a last lap, and we're going to speak to him very shortly. But I think we should speak to Luke Bannister first. Đến với phần phỏng vấn với Luke Bannister. Must be a bit. I mean, that is frustration on your face. Walk us through your race 1. Yeah, the whole race, I was just trying to go as quickly as we could, trying to stay ahead of the Ibrahim Alif and Indigo group. That was my main goal, so I was just sticking behind when I had to, and then we got to that last lap and I tried to pass earlier in the lap, but I couldn't get it done, so then it came down to the last corner and yeah, I didn't quite have a slipstream, he weaved out of it, and then I went on the brakes trying to go around the outside, and I think Mikko just went a little bit deep, so I had to fully come off the brakes, and luckily he didn't hit me, and then yeah, ended up P2. So a bit unlucky there. Yeah. Mikko out-braking himself forced you off the move, forced you out of the move. Yeah. All right. Well, we are going to have a reverse grid in race 2, and we know how strong the slipstream is. What's your tactic
for race 2? Can you even have a strategy with so much carnage in one of these races? You can have a strategy, but it'll probably go out the window. So a lot of strategies then. You need a plan A through Z. Stay as safe as possible, really. That's all you can do. Try and see the incidents before they happen and back out of them if you can, and then do everything you can to get through it, and then it'll all come down to the end probably again. Well, I say this time and time again, you just got to keep it on the black stuff. P2 still very good for the championship, so congratulations there, and we'll see how much you can climb up in race 2. Cool. All right. We have to talk to Miko Nasi. Miko Nasi. Yeah. Tiếp theo là phỏng vấn đến với Miko Nasi. So Miko Nasi, I mean, yeah, that was interesting. We just had a chat with Luke Bannister, and he said he saw you coming up the rear of him into the last corner. He got very worried and had to get off the brakes. Yeah, that was an interesting race. Well, yeah, it was. I was during the race. I was thinking that Naki probably missed more apex than the actual season. Theo Miko Nasi. Yeah, I saved it until that last corner to make my mistake. Yeah, just unfortunate. Và tôi đã cố gắng rất nhiều trong suốt cả cuộc đua, tuy nhiên ở khúc cua cuối thì tôi lại gặp sự cố vì một số cái sự mất tập trung. Was that the strategy? Yeah, and not even so much waiting to make my move. I just figured that P3 would be solid points in the championship, and và vị trí thứ ba cũng là một cái số điểm giúp cho chúng tôi có thể bảo toàn được vị trí. We know that you're extremely good in go-karts, and of course you're Finnish, which means you're naturally good at rallying. How similar are both of those disciplines to driving the Lotus 49? Với thành tích là rất là ổn định ở go-kart và rally thì cá nhân tôi thấy rằng là tôi khá quen thuộc khi chạy với chiếc Lotus 49, không hề có downforce khi đóng học, không có sự kiểm soát hệ thống điện tử và trợ lực lái. Đó là lý do tại sao tôi có thể lọt vào top 3 ngày hôm nay, top 2 ngày hôm nay. Anybody watching this, go and check out Miko's YouTube channel. He's got some pretty cool onboards there that you guys can check out. Và quý vị và các bạn có thể lên YouTube của Miko Nasi để chứng kiến những hành động ở ngoài đời thật do Miko làm ở trên những chiếc xe go-kart và rally của chính anh. Và chúng ta cùng đến với highlight của cuộc đua ngày hôm nay. Miko Nasi pha va chạm ở vòng đua đầu tiên giữa Dominic Ang và một tay đua của AVG Network Aaron Lim. Tiếp tục là va chạm giữa Kellen Chin và Hakim Garrido. Một pha va chạm khác đến Josh Perwin, Championship Leader. Sau đó chúng ta có thể thấy rằng Luke Bannister và Nakib Aslan cùng Miko Nasi running wide at the last corner allowed Nakib to have an uncontested challenge to the finish line. Vậy là ở khúc cuối thì Miko Nasi đã đi ra khá rộng và ở khúc cua vừa rồi khiến cho anh tụt lại khá nhiều thứ hạng ở phía sau. Và đây là kết quả chính thức, chúng ta có Nakib Aslan, Luke Bannister, Inigo Anton, Muhammad Alif và Muhammad Ibrahim ở vị trí 1, 2, 3, 4 và 5. Trong khi đó thì Muhammad Ibrahim là tay đua có thành tích nhanh nhất, vòng đua nhanh nhất. Anh được cộng thêm 1 điểm để giữ vị trí với 13 điểm. Trong khi đó thì Josh Perwin không hề có bất kỳ lợi thế nào, không hề có bất kỳ điểm nào khi về vị trí thứ 13. Luck is a little bit of a factor here. It is. You got to survive that first corner incident. Và ở trong cuộc đua ngày hôm nay thì may mắn là yếu tố khá quan trọng. But you just can't go 3 wide into turn 1 and khi may mắn không mỉm cười thì Josh Perwin túc lại ở vị trí 13 và không mang về nhà bất kỳ điểm số nào. Và khi may mắn mỉm cười thì chúng ta có thể thấy Muhammad Alif cùng Muhammad Ibrahim, hai tay đua của đội đua Flash có cho mình 13 điểm mỗi tay đua, 26 điểm sau vòng đua đầu tiên.
on the back foot because of his penalties from round 6. And it was all for Josh Perwin to gain. He started up in the mid-pack. He had his, his moments up at the front, but then just that bad luck. He had another driver tag him up the rear, putting him all the way into dead last. I can't help but feel like the tide has changed a little bit. And now Josh also has to be a little bit more reserved in his approach to race 2. Yeah, so he was, like you said, he was in the leading bunch, then he got involved in that incident that almost put him out of the race. But I don't know, I haven't been able to reach out to him to find out if his force feedback is back. Because if he's driving without force feedback, it's very hard to put the car where you want it to. And if he's driving without force feedback, he's going to struggle in race 2. I'm hoping he's got it back and he can have a more competitive race 2. Yep, and right now our drivers are in the middle of a inter-race practice session. They're going to be taking all of the learnings that they can from race 1. Tiếp theo, chúng ta đã có tín hiệu ở trên trường đua khi các tay đua đã bắt đầu đưa xe vào trường đua để luyện tập, làm quen với trường đua và học lại từ những lỗi lầm diễn ra ở trên trường đua đầu tiên. When to make the move on Luke Bannister. And ultimately, like with Cup Pre-racing and motorbikes, it's all about timing it on the last lap. You don't want to be starting that last lap in first. Okay, so what we're seeing now is you don't be exactly starting that last lap at first, but the question is, do you overtake at the next straight, or the next straight, or the next straight? Because if you overtake it the straight after turn 1, you might get done in the second straight. But it's also really tricky because coming out of turn 2, you see that huge bump onto the other start-finish straight. They're flying. Inigo Anton almost lost it in the last corner on the last lap. Và các bình luận viên đang nói về risk-versus-reward strategy, and you have to play it right. And we talked about Ibrahim who's in shot right now. Ibrahim was he played that race quite well, I think. He didn't take big risks. Okay, he didn't finish in the top 3, but he finished 5th. Got some useful points, especially when the championship leader Josh Perwin was almost out of khi ở trên đoạn đường lòng dạo và đi thẳng ra khúc cua. Favorite round of the entire championship. I am so excited for race 2 and all that action is going to be coming right your way right after this commercial break. Và một lần nữa, đối với những ai đang theo dõi và những ai vừa mới đến chương trình này, xin chào mừng quý vị và các bạn đã đến với giải vô địch thể thao tốc độ điện tử E1 Championship mùa thứ 2. Đây là giải đấu có quy mô hoành tráng với khâu tổ chức chuyên nghiệp cùng sự quy tụ của những tay đua hàng đầu của vận động Nam Á và Australia. Ở tuần trước, chúng ta đã chứng kiến trận 6 diễn ra rất căng thẳng tại trường đua Le Mans. Ngày hôm nay thì chúng ta sẽ tiếp tục đến với cuộc đua thứ 2 trong chặng 7 của khuôn khổ 8 chặng đua mùa giải lần này. Ở chặng 7 thì chúng ta đã chứng kiến cuộc đua đầu tiên, nơi mà những chiếc xe công thức một cổ điển Lotus 49 tranh tài tại trường đua Monza với layout là Combine. Trên nền tảng giả lập iRacing hoàn toàn mới lần đầu tiên xuất hiện tại One Championship. Đua ngày hôm nay được phát sóng trực tiếp trên ứng dụng NetHub và fanpage của truyền hình AVG cùng fanpage của Hội Thể thao Điện tử Giải trí Việt Nam VRESA và kênh YouTube của câu lạc bộ Sài Gòn United Motorsport. Tôi là Thế Hiện đến từ SUM, sẽ cùng đồng hành với quý vị và các bạn trong vai trò bình luận viên cho chương trình ngày hôm nay.
Karen, and this is round 7 of E1 Season 2 here at the Monza Combined Circuit. Now that sprint race showed some drivers testing the maximum potential of their cars Chào mừng by quý vị và các hitting bạn đã top quay trở lại, speed. và trên màn hình của chúng ta On the là circuit's Amanda 1.1 Andrea kilometer Race Girl start ngày finish hôm nay. straight. Now the legendary Parabolica turn is a place where racing legends can be made, but also destroyed. Will going in reverse grid prove a higher difficulty for the drivers? Let's head into the race to find out. Indeed, thank you, Amanda. Race 2 is coming up shortly with action brought to you by our sponsors, Evo Club Car Insurance with Pro Mileage. Make sure to check out their website to see how you can save 40% off of your next car insurance renewal. Now, off to the commentary box, it's Alex and Amo. Thanks, Daniel. And, well, we're caught our breath now. We probably need to lose it Và again. cùng đến với hai bình luận viên Alex Dung và Ami Hazik, hay còn gọi là Asmo. And on pole position is Dominic Ang, who we saw going torpedoing through the air in Và ở that cuộc first đua corner. thứ hai thì với thể thức đảo ngược vạch xuất phát, chúng ta có Dominic Ang ở vị trí đầu tiên, Hakim Garrido ở vị trí thứ hai, Josh Bovian ở vị trí thứ ba, Arif Asmi ở vị trí thứ tư, Kalen Chin in 8th. We have to watch out for him. He'll be và strong in race 2. Giato ở vị trí thứ 5, Kalen Chin ở vị trí thứ Daniel Martin ở vị trí thứ 6, Melvin Tan ở vị trí thứ 7, Josh Thomas, Kalen Chin ở vị trí thứ 8, Miko Nasir ở vị trí thứ 9, Josh Thomas ở vị trí thứ 10, Mohammad Ibrahim 11, Alif Hamilton ở vị trí 12, Inigo Anton vị trí 13, Luke Bannister ở vị trí 14, Nakim Aslan ở vị trí 15, Aaron Lim ở vị trí 16. Innocent bystander in that accident. Chúng ta hãy cùng xem into the pits. hệ thức xuất phát trong cuộc đua ngày hôm nay đó sẽ là rolling start. Let's see what happens in race 2. Still a lot could happen. I mean, Powen could end up winning this, and maybe both his Team Flash rivals might not even win the race. So let's see. But it is definitely high pressure stakes right now. We're at the business end of the season. You can't afford any mistakes. Và càng về sau những cuộc đua càng phía sau thì các tay đua lại tuyệt đối không được tạo ra bất kỳ lỗi lầm nào. Một tí weaving đến từ Dominic Ang, những hành động zigzag để làm nóng lốp xe. Chiếc Lotus 49, chiếc xe thể thức 1 cổ điển được sản xuất vào những năm 67 tại nước Anh, rất là hấp dẫn. And we're gonna have a bit of an American vibe to it. It's a bit like Indianapolis, where they have had rolling starts even from the beginning back in 1911. This one, they had a race of two worlds back then when American captured all the racing cars. Ở lại trong đó là Dominic Ang vị trí đầu tiên. Ở lại ngoài là Joaquin Garrido, một tay đua đến từ Stratford Racing, và đội đua còn lại đến từ GT Radical Eurasia vẫn chưa vượt được khi đèn chưa đỏ. Và như vậy là cuộc đua đã bắt đầu. Chào mừng quý vị và các bạn đã đến với cuộc đua thứ hai trong khuôn khổ vòng đua thứ 7 của giải đấu E1 Championship 2. Vẫn là những pha song song nhau, một pha va chạm đến cho Dominic Ang từ xe của Hakim Garrido, và ngay sau đó là xe của Josh Bovian, tay đua đến từ Black Ant Racing. Hai bánh lông vào nhau, và như vậy là Hakim Garrido cùng Josh Bovian đã va chạm với nhau ở ngay khúc cua đầu tiên ở trong phần oval. Rất đáng tiếc cho Hakim Garrido và Josh Bovian. Tôi có thể thấy rõ bánh xe của Josh Bovian kẹp vào giữa hai bánh xe của Hakim Garrido. Như vậy là chúng ta có thể chính thức và một pha va chạm khác đến từ một tay đua của đội Sefao, lật liên tục sau khúc gồ ghề của đoàn bánh kinh thứ hai. Và rất nhiều xe sau đó đã va chạm. Dominic Ang ra đi rất rộng trước khúc cua thứ 3 Prima Variante. Và bắt buộc Dominic Ang phải châm lại rất nhiều. Joshua Thomas
Tay đua đến từ Sefao đang dẫn ở vị trí thứ hai. Và ở vị trí thứ ba chúng ta có Melvin Tan, ở vị trí thứ tư là Muhammad Ibrahim. Như vậy là Muhammad Ibrahim đã rất an toàn vượt lên phía trên. Và như vậy là một tay đua khác của Flash đã va chạm với Melvin. Rất nhiều va chạm, vẫn là những va chạm đến từ các tay đua ở trên chân đua ngày hôm nay. Dẫn đầu đoàn đua vẫn là Josh Thomas, và ở vị trí thứ hai chúng ta có Dominic Ang. Ở vị trí thứ ba chúng ta có Muhammad Ibrahim. Hãy cùng di chuyển đến và xem cách mà Muhammad Ibrahim đang ở trên đường đua ngày hôm nay. Và sự bình tĩnh xuất hiện ở trên khuôn mặt của Muhammad Ibrahim. Và như vậy là Ibrahim đang dẫn trước hai tay đua của Stratos Racing, đó là Nakib Aslan và Dominic Ang. Và các anh đang đi thẳng ở khu vực finish và start để tiến vào khúc cua lòng chảo đầu tiên. Tay đua của đội đua Sefao Racing, Joshua Thomas đang là người dẫn đầu và cách đoàn đua ngay phía sau 1,7 giây. Ngay sau đó chúng ta đang thấy là sự bảo vệ trong pha battle của vị trí thứ hai đến từ Nakib Aslan và Dominic Ang cùng với Aaron Lim. Muhammad Ibrahim là người đang dẫn đầu top đua thứ hai này. Anh đang di chuyển rất nhanh và cố gắng để không tạo ra luồng mít gió cho các tay đua như Nakib Aslan hay Dominic Ang. Vẫn là Muhammad Ibrahim ở trên đường đua, thưa quý vị và các bạn, đang tiến vào khúc cua Prima Vandriante, di chuyển một cách an toàn, không có va chạm. Và như vậy là Ibrahim lý vào lai trong. Di chuyển vào lại trong và sẽ một chút nữa là có va chạm với Dominic Ang. Và như vậy là Muhammad Ibrahim đã phải bỏ lại vị trí thứ hai của mình, gần y hệt như là pha va chạm giữa Max Verstappen và Lewis Hamilton ở trên đường đua ngày hôm nay. Chúng ta có thể là thấy rằng diễn biến liên tục thay đổi ở trên chân đua. Ở cái số nhà có vẻ như George Perbian đã bỏ cuộc khi chúng ta không thấy anh lọt vào vị trí thứ 15. Kế đó người đồng đội của anh đó là Luke Bannister vẫn đang duy trì ở vị trí thứ 15. Một ngày tồi tệ cho team Black Art Racing. Trong khi đó thì Muhammad Alif Hamilton đang di chuyển ở vị trí thứ 8. Miko Nassi. Trên màn hình của chúng ta vẫn là Muhammad Ibrahim. And it's all looking good for his teammate. Look at that, Josh Thomas. 3 seconds in front Josh of Thomas lợi dụng những va chạm, những tai nạn ở phía sau đoàn đua đã bắt đầu tách đoàn ra hơn 3 giây. Và chúng ta có thể thấy rằng tay đua Aaron Lim vẫn đang duy trì phong độ rất tuyệt vời khi anh đang di chuyển ở vị trí thứ hai. Quả là 5 phút đầu rất căng thẳng và hồi hộp của các tay đua. Như vậy là vòng đua thứ 3, chúng ta có Josh Thomas ở vị trí đầu tiên, Dominic Ang ở vị trí thứ hai. Và đây là cuộc chiến giữa các tay đua đang xếp ở từ vị trí thứ hai cho đến vị trí thứ tư ở trên vòng chảo thứ hai. Chúng ta hãy cùng xem lại tín hiệu đến từ ban tổ chức. Muhammad Ibrahim đã leo lên được vị trí thứ hai, đang dẫn đầu ở đoàn đường thẳng trước khi bước vào Prima Variante, khúc cua 3 và 4. Bám ngay sau đó là hai tay đua của đội đua Stratos Racing, Dominic Ang và Nakib Aslan. Có vẻ như Dominic Ang đang tấn công trực diện vào xe của
Dominic has actually tucked in P3. Muhammad Ibrahim. P4 and P5 is Aaron Lim. So Aaron Lim from second place at one point. Có vẻ như các tay đua thực tế ngày hôm nay thể hiện rất tốt. Đó là Dominic Ang, đó là Aaron Lim, đó là Miko Nassi. Gap time so với Josh Thomas vẫn là 3.7 giây. Tuy nhiên như không có thể, chúng ta có thể thấy được rất nhiều sự khác biệt. Trên màn hình của chúng ta là Muhammad Ibrahim. Anh đang di chuyển ở cuộc Cova di Lesmo. Nakib's just missing a lot of apexes, isn't he? Because he said he missed a lot of apex in that one race alone than the entire season he had, and he won. So probably he's still not liking the grip, coming to terms with the grip of the car, because cross-ply tires, you have a tendency to slide more. But he has come into this race having won the first race, so probably he's just a bit như vậy là Josh Barbian đã bị rớt lại phía cuối đoạn đua. Okay, as we watch championship leader right now, Ibrahim, let's see some replays from that. Và chúng ta hãy cùng xem lại một số pha quay chậm ở trên tín hiệu từ ban tổ chức để xem pha va chạm rồi giữa Josh Barbian và Inigo Anton. Không, Jackin Garrido. Nếu như cho back up lại một tí thôi, nhả ra một tí thôi thì có vẻ như anh đã không bị. Và đây là pha va chạm thứ hai ngay sau khúc cua. Còn thứ hai của Inigo Anton. Và sau đó thì anh lại lôi thêm một tay đua của Black Art Racing khác, xe lật ốp luôn. Rất nguy hiểm, trường đua này rất nguy hiểm. Vâng, Luck Bannister bị cuốn vào trong pha tai nạn và lật liên tục, thưa quý vị và các bạn. Rất may đây là đua xe trả lấp, chứ không phải là đua xe ngoài đời thật. Trên màn hình là camera mo của Muhammad Alif. Vâng, và một pha spin. Khi mà Aaron Lim va chạm với xe của anh, Joshua Thomas tay đua đang dẫn đầu đang đua. Thomas vẫn đang giữ khoảng cách 3 giây cách những tay đua kế phía sau, đó là Muhammad Ibrahim, đó là Nakib Adlan, đó là Dominic Ang. Vâng, các bạn có thể thấy chiếc xe Lotus 49 nhảy lên sau khi thoát ra khỏi đoạn lòng dạo thứ hai trên đường đua. We're gonna have to see it here as well. As we see the insets of Josh Thomas and Ibrahim. Josh has moved away forward as Nakib goes onto the inside here of Ibrahim. Pha tấn công cho vị trí thứ hai giữa Nakib Adlan và Dominic Ang với Muhammad Ibrahim. Bám rất sát, khoảng cách chỉ là 20 giây thôi. It's gonna be intense because it is an inter-team battle. Flash may not be in it for this season, but they will love as well to actually finish high up in the team standings with a lot of money on the line. What a leaf there, looking quite. Vâng, và tín hiệu lại tiếp tục chập chờn. So up to P6, so he's not out of it. He's just behind Aaron Lim. And if he can close, get past Aaron, nice and easy. Và đây là tay đua Muhammad Alif khi đang vượt qua khỏi tay đua Aaron Lim. Và quay trở người ngược lại ở vị trí thứ ba thì chúng ta có tay đua Muhammad Ibrahim đang cố gắng để gia tăng khoảng cách giữa anh và tay đua. Ngay phía sau Nakib Adlan. Only gonna get 1 point out of this. So Team Flash are looking good in the team championship here, coming into the final round at Silverstone. But double points there, isn't it, Alex? Absolutely. But before we get there, let's focus on this race. Even he's closing down that gap to Thomas. It's only 3.1 seconds now. So the speed of Ibrahim. Và cuộc đua đã trôi qua 1/3 thời lượng. Khi chúng ta thấy rằng là gap time giữa Nakib Adlan và Muhammad Ibrahim đã bắt đầu tăng lên. So, but I got a feeling this race is not over. 7/10 giây. Ibrahim's only 3 seconds behind Josh Thomas, and he's dragging Nakib Adlan with him. Exactly 3 seconds across the line as further behind. Kaylee Chin says the fastest lap of the race. He is behind Aaron Lim right now. Kaylee Chin là người hiện tại đang có thành tích tốt nhất trong cuộc đua ngày hôm nay. Not that much, but ever so slightly, because I think Nakib will probably plan to work together with Ibrahim here to share the drop and try to get as close as possible back to the first place. Và đối với Ibrahim thì anh đang cố gắng để có thể cắt đuôi được Nakib Adlan, không cho Nakib Adlan tận dụng được luồng khí động học núp gió của mình. Nakib Adlan trên màn hình của chúng ta, thưa quý vị và các bạn, đang rất là tập trung.
as they come across the final corner of the banking into the Grand Prix start-finish straight. 2.93, so they've gained about 700s in that particular lap, but they're coming up to the first corner. And now this is potentially where the gap's going to increase if Nakib battles Mohamed Ibrahim. Và đang đi tới khúc cua đầu tiên, đó là hai tay đua Nakib Alan và Mohamed Alif. Ngay kế sau đó là Dominic Ang và Mohamed Alif. Có vẻ như hôm nay là cuộc chiến giữa hai team Stratos Racing và team Flash. Sự im thinh thích và lạc mất tiêu của team Black Art Racing. Out of slipstream right now, tantalizing out of slipstream, and just dropping back. Và như vậy là ở trên màn hình của chúng ta thì đã thấy rằng Ali Hamilton đã Mohamed Ibrahim đã bắt đầu tạo ra được khoảng cách đáng kể so với Nakib Alan. Kellen Chin, và đua hiện tại đã có thành tích nhanh nhất của đua, đang ở vị trí thứ 6 và cố gắng tách ra tay đua Miko Daxi ngay ở phía sau. Rất là khó ổn định đối với chiếc xe Lotus 49 đối với Kellen Chin. The full V8 because of DMVs, you can hear how it is in full song. It's just a beautiful sight, a beautiful sound. And Ibrahim's definitely closing that gap, and he's breaking the gap to Nakib Aslan. So chúng ta có thể thấy Mohamed Ibrahim. Thomas, and looks like Nakib is out of the slipstream as well. So Ibrahim's doing a really good job there. And first to fifth, you can see they're coming out of the Ascari. Ibrahim actually can still see Thomas up in the distance somewhat, so it's still a far way battle for the lead. But we still have a pit stop to go. So if those pit stops shake up the order, tại vì cuộc đua này kéo dài trong 30 phút cho nên sẽ là những pha vào pit đến từ các tay đua. Và rất khó có thể dự đoán được ai sẽ là người đầu tiên vào pit. These tires are actually quite long lasting because Chặng đua Monza layout combine hôm nay rất là tuyệt vời khi chúng ta đã chứng kiến rất nhiều sự cố ở trên chặng đua. And up to the next race, as we have lost sight of the pictures here for a second, we probably get to the bottom of that, but still though, team Flash và team come to play here right now, so we've lost pictures completely. Okay. Team Flash và team Ibrahim. Liên tục là những tín hiệu thay đổi ở trên trường đua. Ban tổ chức ngày hôm nay có vẻ như không được ổn định cho lắm. Chúng tôi đã phải lấy tín hiệu trực tiếp từ nền tảng iRacing ngày hôm nay. How much of a gap they're gaining right now, but in terms of actual raw pace, it looks as though Ibrahim actually has it, despite not being in the toe of Thomas. So Thomas is losing a lot of time in the infield section. Josh Thomas và Mohamed Ibrahim, hai tay đua đang tranh nhau cho vị trí thứ nhất. Ngay kế sau đó là tay đua. Kế sau đó là tay đua Nakib Aslan và Dominic Ang. Có vẻ như ngày hôm nay là một cái ngày rất tuyệt vời cho đội đua Stratos Racing. He was in front of his teammate Ibrahim, but he still needs to actually be well in front in order to actually challenge for him. Có vẻ như Dominic Ang đang thể hiện mình là một tay đua già dơ và có rất là nhiều kinh nghiệm, không ngần ngại bất kỳ tay đua nào. Despite being held back for one race, Ibrahim still looks so strong. Yeah, exactly right there. Như vậy là Dominic Ang vừa bị vượt qua bởi tay đua Alif Hamilton. That's the important thing, isn't it? Yeah, and that's a very, very typical move, and I'm surprised that Dominic didn't fight nền tảng giả lập thực tới mức bụi bám lên cả kính mắt của các tay đua. Mờ hẳn đi, tầm nhìn bị giới hạn đi rất nhiều. Dominic đang tận dụng phần nút gió đến từ xe của Alif Hamilton. He's going to see it now actually because he's coming up onto the banking, the old banking at his Monza circuit where it's not been used for proper competition since 1961, but it has been used for the World Sports Car Championship because they still ran the 1,000 kilometers of Monza on the banking.
And fun fact, the Ford GT40 was the only car that could keep up with the Grand Prix cars of the era. So when they filmed Grand Prix, they used the Ford GT40 as a camera car. Wow, isn't that incredible? Okay, what are we now? We're almost half distance now. You would think that some of these drivers would start to think about pit stops. Và với khoảng thời gian là với mốc thời gian là 16 phút đã trôi qua thì chúng ta bắt đầu phải cân nhắc tới việc vào pit. Josh Thomas is actually only 6/10 of a second ahead of Ibrahim. So what happened to Josh Thomas? He's lost a huge amount of time. Và sau khoảng thời gian vừa rồi thì chúng ta có thể thấy rằng là Muhammad Ibrahim đã rút ngắn lại khoảng cách của anh so với Josh Thomas. Chuyện gì đã xảy ra đây? Slipstream có vẻ như came to play, and that's why he's closed the gap to Thomas. Oh, we're rubbing our hands in the right now. If these two start battling and Josh độ mòn của lốp xe cùng với tốc độ của Ibrahim, and will bring Kaylee Chin was into play as well, but khoảng cách he's ngắn lại trông thấy. So something happened between Dominic Ang, Alif to actually give position up to both. Như vậy là chúng ta thấy có sự di chuyển ở khu vực top 4 và top 6 khi Kaylee Chin đang giành cho mình vị trí thứ 4. Alif Hamilton tụt xuống vị trí thứ 5 và Dominic Ang tụt xuống vị trí thứ 7. Chúng ta hãy cùng xem lại. Chúng ta hãy cùng đến với những diễn biến đang diễn ra trên trận đua trong khi tín hiệu đến từ ban tổ chức đang tạm thời bị gián đoạn. Hiện tại thì dẫn đầu đoàn đua đó là Joshua Thomas và đang bị kẹt phía sau rất sát đến từ tay đua Alif Hamilton. Chúng ta hãy đến với những quyết định của những phần bình luận và đại diện của ban tổ chức. But let's look at Thomas right now. Thomas, there he is. He's only got 3/10 on Ibrahim. Ibrahim looks like he's going to take the lead on this lap if he uses the slipstream well. He is definitely going to use that slipstream because there's no other way for Thomas to defend apart from just weaving side to side, trying to break the turn. Look at that, 1.1 seconds difference into the lap time last time round. Ibrahim with a fast lap race 2:34.8. 1/10 giây đã được rút từ tay đua Muhammad Ibrahim với tay đua Josh Thomas. Và chúng ta hãy chứng kiến ở trên đoạn banking này sớm thôi các tay đua sẽ vượt nhau, và như vậy là Muhammad Ibrahim đã lý vào bên trong đường đua, di chuyển lên hai xe song song đang vượt qua xe của Josh Thomas và không hề có bất kỳ một động thái nào bảo vệ vị trí thứ nhất của mình đến từ Josh Thomas. Như vậy là sau đoạn thắng vừa rồi khi Muhammad Ibrahim đã vượt lên một cách xuất sắc bằng ngoạn mục, rút ngắn khoảng thời gian 3 giây đối với tay đua Josh Thomas. Finished this season, matching his best finish of the season because he finished second in the second race at Gilles Villeneuve. But how he loved that to get a win, especially và chúng ta có thể thấy tốc độ của Muhammad Ibrahim là nhanh như thế nào. Ở đoạn đường thẳng để tiến vào khúc cua thứ 3 và thứ 4, nhẹ nhàng vượt qua không có bất kỳ lỗi nào. So does Ibrahim. And they are just gapping Nakib Aslan in third. Nakib's just way out. Và hai tay đua này đang tách hẳn ra tay đua ở vị trí thứ 3 Nakib Aslan. Anh hoàn toàn biến mất trong cuộc đua tranh vị trí 2 và 3 giữa anh và Muhammad Ibrahim. Kể cả về Josh Thomas tụt lại phía sau thì Nakib Aslan cũng không thể nào bắt được. Chúng ta có thể thấy rằng là Muhammad Ibrahim quá nhanh. Yeah, it's just because the squabbling, especially the first lap drama, really this kind of breaks up the group. But Josh there in P2, does he have the pace to get back in front of them? Và đây là camera của Josh Thomas khi ở trên trận đua. Yeah, that's a good question indeed because right now Ibrahim has built up a 4:10 gap ahead of Thomas. Ibrahim đang bắt đầu tách ra khoảng 4/10 giây so với Josh Thomas ở trên trận đua, và các anh đang đi vào đoạn khúc cua. Probably just needs to recompose himself, get to the back of Ibrahim, and probably try to run out the same maneuver that Mika Nassi unfortunately did not do on the final lap and try to actually get his first victory of the season. Josh Thomas. Okay, there's Nakib Aslan in third. Let's go back to that battle in fourth position. Chúng ta hãy cùng quay trở về pha battle cho vị trí thứ 4 giữa Nakib Aslan và Alif Hamilton. Yeah, Nakib actually is just further ahead of by about 5 seconds. Kayla now
Now imagine it between them. He's into the pits. He's with the very first. Và như vậy là Kalinchin đã bỏ không tham gia trận đấu để đưa xe vào pit. Như vậy là ở phút thứ 21 Kalinchin vào pit và ở trên trường đua thì chúng ta có thể thấy là các tay đua vẫn đang di chuyển. Muhammad Ibrahim vẫn đang ở vị trí đầu tiên. Ở vị trí thứ hai chúng ta có Joshua Thomas, ở vị trí thứ ba là Nakib Aslan, ở vị trí thứ tư là Muhammad Alif, ở vị trí thứ năm là Dominic Ang. Các tay đua này chưa vào pit thưa quý vị và các bạn. Trong khi đó thì đến với tín hiệu của trường đua Menvintani Vatiazo, Daniel Martin đều cũng đã vào pit. Josh Thomas quay trở lại đang ở vị trí thứ hai. Hai tay đua này anh cùng với Muhammad Ibrahim vẫn chưa vào pit và tôi nghĩ rằng là sau sau khúc cua này thôi. Because he's looking really good. Ibrahim knows his chance. If he can just eke out a couple more tenths, maybe half a second before the end of the lap. Hay anh sẽ dự tính kết thúc vòng đua này để vào pit hay sao? Look, he's lost further time coming through De La Rocha. It's almost a second. He's in fact touching a second here coming through Les Mo 1 and Les Mo 2. You're right, Alex. I think he's just kind of lost it. Unless he comes into the pits to get into a new set, fresh set of tires and topping over fuel first. He can try to undercut Ibrahim. Yeah, I think Thomas made a mistake there. He had the opportunity to overtake the turn 3, but he decided to play the waiting game. Was way too tentative through the first chicane and just lost way too much time các to the phân tích đến từ các bình luận viên về việc mà Joshua Thomas đã để mất đi vị trí của mình so với tay đua Muhammad Alif. Muhammad Ibrahim. Because we saw just now Ibrahim as far back as 3.7 seconds at one point. He managed to make out that gap and without even use of a toe. So Thomas then, despite having a toe behind Ibrahim, is not able to actually catch up to him. This is disastrous for the safe house driver if he can't actually make out the pace. I think he's gonna come into the pace. In fact, và như vậy là cả hai tay đua đều cũng đã vào pit. So, no undercut, Josh Thomas và Muhammad Ibrahim vào pit cùng để cùng thể hiện. Nakib Aslan dẫn đầu đoàn đua. Wow, okay, so we'll have to watch, see what happens. Nakib Aslan và trên chiếc đua thì cũng vậy, Nakib Aslan giống như là Chico vậy, Sergio Perez. But he has a lead for now. Can he come up with a special strategy? Maybe go a bit longer than everyone like. And like you say, chiến thuật của Nakib sẽ là gì đây? Ở lại trên chiếc đua lâu hơn một chút, tranh thủ lợi thế đến từ một vòng đua và có thể tạo ra lợi thế so với những tay đua còn lại. You can overcut drivers, and this is what Nakib is aiming to do because these tires don't really fall off the cliff as much as the IRO1, so he has the opportunity to actually get back into the lead. Và phân tích đến từ Asmod thì những cái bánh xe của chiếc Lotus 49 này không bị mòn nhanh như là những chiếc Dallara, cho nên là Nakib Aslan vẫn có thể có được lợi thế. Trên màn hình chúng ta có thể thấy rằng pha tấn công giữa Kalinchin và Muhammad Alif Hamilton cho vị trí thứ tư và vị trí thứ 5. But he didn't back out. He planted the loud pedal and he's up to fourth. So Kalinchin chạy trước, Muhammad Alif chạy sau và ở sau đó không xa. Đó là Mikonasi. Well, I think Miko Nasi was actually the first to stop because he disappeared the lap before, didn't he, from that battle? And there he is. Tất cả ba xe đều nhảy lên khi ở trên khúc thoát đoàn lông chảo và tấn công vào khúc đường đua ngày hôm nay. Và chúng ta có thể thấy Kalinchin đang di chuyển sau pha vượt mặt của hai tay đua Muhammad Alif và Mikonasi. Maybe you put on too much fuel, lost too much time. Maybe you changed. No, I don't think he changed tires. If he changed tires, he would have gone even further back. Oh, Muhammad Alif. Alif has actually gotten ahead of Kalinchin, and in turn, Miko has also gotten ahead of Kalin. So probably out of our view there. Kalin was ahead of this pack. Remember, coming out of the oval, so he might have been taken coming into the Rettifilio. So looking good there. We should go back to Nakib Aslan to see if he goes in the pit. This is him
coming through the last corner. Is he going to use the pit? Yes. Và như vậy thì Nakib Aslan cũng đã vào pit và gap time của anh so với Mohamed Ibrahim là 25.6 giây. Thời gian di chuyển vào pit. May not be enough to maintain the lead of the race. No, definitely not. Ibrahim should be leading this race comfortably. He's done a great job around the pits. Great. Và chúng ta đang bắt đầu thấy rằng là khoảng gap time giữa Ibrahim bắt đầu xuống so với Nakib Aslan. On the left hand side behind Ibrahim's inside. He's going to come onto the track như vậy là chúng ta có thể thấy rằng là Nakib Aslan xem chút nữa thôi là đã có thể giữ vị trí dẫn đầu rồi. Tuy nhiên sau khi vào pit thì Nakib Aslan vẫn đang ở vị trí thứ hai, nhanh hơn Josh Thomas 3.3 giây. Tuyệt vời. Gap time chỉ là 2.5 giây, một pha undercut rất. And of course, he's still một pha chiến thuật thì đúng hơn là undercut. Rất tuyệt vời đến từ Nakib Aslan khi anh có thể nhảy bật lên vượt luôn cả Josh Thomas. Và ngay sau đó thì chúng ta thấy rằng là Nakib Aslan đang bị đuổi bám rất sát đến từ Josh Thomas. Tình yêu liên tục là chập chờn ở trên chặng đua. Và chúng ta hãy cùng xem Nakib Aslan vượt ra bàn thắng và đến với khúc cua đầu tiên. Ngay sau đó là Josh Thomas bám ở phía ngay sau đuôi của anh, thoát ra khỏi khúc cua số 3, số 4. No, he's making mọi thứ vẫn đang an toàn. For the lead into that corner because again, too tentative to that first chicane. Has a poor exit and loses the gap to Nakib. It's not that big a worry because there's so much slipstreaming around here. He will close that gap, but it shows a lack of intent. And for me, I would have made that move and see if they could slipstream each other to try and close the gap to Ibrahim. But as it is, you can see that Thomas is definitely settling for either second or third position in this race. And he's doing the same thing like what Miko Nassi did. Remember, we had a safe pass car in third place in that first race. We thought he was on for the win until he locked up into the final corner, which forced Luke Bannister also off. That gave Nakib Aslan an easy win in that first race. This time though, Naki is in second. He has yet another safe pass car behind. He's going to have to defend it, so it's a bit deja vu, but they would have actually loved to have to battle for the win here. Okay, let's go back to the battle fourth position because there's the Leaf and he's pulled out a bit of a gap, 8/10 on Kalen Chin. That battle behind them between Kalen Chin and Miko Nassi. Cùng quay trở lại với những diễn biến ở trên chặng đua khi tín hiệu đã ổn định, chúng ta có thể thấy rằng là Mohamed Ibrahim là người đang dẫn đầu đoàn đua với một khoảng cách rất là xa, 3.3 giây. Anh vượt luôn cả Nakib Aslan để dẫn đầu. Và kế sau đó ở vị trí thứ hai thì chúng ta có Josh Thomas. Ngay sau Josh Thomas là Nakib Aslan. Như vậy là có vẻ như Nakib Aslan đã bị vượt trong khoảng thời gian vừa rồi. Và sau Nakib Aslan đó là tay đua đồng đội của tay đua đồng đội của coming into the final round of the season in Silverstone. Mohamed Ibrahim, đó là Mohamed Alif. For Josh Bowen. Let's go on board with him right now. We can see him right now. This is Josh right now. Và chúng ta cùng đến với Josh Bowen. Rất đáng tiếc cho anh khi mà anh đã tụt lại đến 11 bậc phía sau. Hôm nay là một ngày không thể nào tồi tệ hơn cho Josh Bowen. Thì anh đang là người đứng ở vị trí đầu tiên trên bảng xếp hạng cá nhân. Nhưng anh có vẻ ném hết qua cửa sổ và đưa lại cho Mohamed Ibrahim. Bản lĩnh nằm ở đây. Đua nhanh là một chuyện. Như vậy là chúng ta có thể thấy rằng là ngày Prima Variante thì Nakib Aslan đã vượt bậc tay đua Josh Thomas. Ở trong đó thì vị trí thứ 3, thứ 4, thứ 5 thì chúng ta có Kalen Chin, Alif Hamilton và Miko Nassi. Hai top đua luôn luôn là những sự cạnh tranh. Kalen Chin song song cùng với Miko Nassi. Và bởi vì lấy vào lại bên trong cho nên Miko Nassi đã tạo ra được lợi thế. Kalen Chin on the inside defending for Miko Nassi. They're going to go side by side. Và đi thẳng qua khúc cua Seconda Variante, Kalen Chin đã mắc một ít lỗi khiến anh tụt lại ở vị trí phía sau khá xa.
Ở vị trí thứ hai chúng ta thấy rằng là Nakib Aslan vẫn đang di chuyển. Thời gian hoàn thành vòng vừa rồi của anh là 3 phút. Tuy nhiên đó là một sự cố gắng rất nhiều rồi. 4.6 seconds ahead. Ibrahim's going to take it. But who's going to take P2 here? Với 4 giây, 4,8 giây phía trước. Nakib Aslan và Josh Thomas thì chắc chắn rằng Muhammad Ibrahim trong vòng đua này thì anh sẽ là tay đua về đích đầu tiên. Như vậy là trong chúng ta chứng kiến một pha tấn công cho vị trí thứ hai khi mà Josh Thomas đã di chuyển ra rất rộng về phía bên ngoài, mất đi vị trí thứ hai vào tay của Nakib Aslan. Và như vậy là chúng ta có thể thấy rằng là Muhammad Ibrahim đã về nhất cuộc đua vừa rồi. Nakib Aslan, tiếp theo đó là Josh Thomas ở vị trí thứ ba, thứ tư là Ali Hamilton, vị trí thứ năm là Miko Nessi, vị trí thứ sáu là Kalen Chin, vị trí thứ bảy là Dominic Ang, vị trí thứ 8 là Ricardo Becelli, vị trí thứ 9 là Aaron Lim, vị trí thứ 10 là Manvin Tan, vị trí thứ 11 là Luck Bannister. But let's go on board and talk with Muhammad Ibrahim. That was a really thoughtful race, strategically perfect, just kept out of trouble. Ibrahim, you've had a tough couple of weeks. What a way to get back on the top step of the podium. Yeah, hello everyone. Yeah, it's a nice win. You know, this was one of the toughest wins. I think this is because the slipstream is so powerful. You know, from 3 seconds back, you're getting a bit of a toe. So it's very tough race to just make no mistakes because on this car, if you miss the breaking point by a meter, you're straight through the goal line. Yeah, we could see you braking as late as possible, using every inch of the road, especially the first chicane. You looked really impressive. And was that the right move at that time? Were you planning that? Okay, with Josh just behind you, try and break that toe? Yeah, no, I was planning it. You know, I said take your time and plan when was the perfect time to pass, basically. Và đối với Muhammad Ibrahim thì anh đã lựa chọn thời gian rất hoàn hảo để có thể vượt lên Josh Bovian. How was the start for you, that opening lap? Yeah, the start was it just you see cars flying around everywhere. It's so scary. Although you're not even driving in real life, so nụ cười đã nở trên môi của Muhammad Ibrahim khi mà it definitely looks scary. Thank God it was e-racing. Congratulations again on a P1. Very strong. Sau khi về đích ở cuộc đua thứ hai, be very helpful in the overall championship standings. Yeah, and I'm really thankful for the win, and I would like to say sorry for last week and all the mess that happened. And you know, hopefully this continues like this. Thanks, guys. Fantastic. You know, I have to say that's, you know, everyone has adversity at some point, but to come back like that with a really strategic masterclass. Good job for Muhammad Ibrahim. Well, that's the end một of pha round trở lại rất tuyệt vời của Muhammad Ibrahim khi không tham dự được tuần trước và drop khá nhiều điểm, 30 điểm. Thank you, Amo. We will be back in 2 weeks, actually. Don't forget, make sure you mark the date in your calendar. It will be November 3rd when we come back for our season finale. It's going to be double points. And there are also going to be với điểm số nhân hạng. Championship up in the air. Now, before we go to a commercial break, Amo, please walk us through the unofficial results from race 2. Và chúng ta hãy cùng đến với kết quả tạm thời Parabolica de Michele Alboreto Parabolica. We look at the unofficial results for race number 2 here round 7 kết quả này đến cho chúng ta. Who's back to winning ways. His first và win đối in với the những ai vẫn đang còn ở lại cho tới thời điểm này, xin cảm ơn quý vị và các bạn đã đồng hành cùng với chúng tôi trong khuôn khổ của mùa giải vô địch thể thao tốc độ điện tử One Championship mùa 2. Đây là giải đấu có quy mô hoành tráng với cầu tổ chức chuyên nghiệp cùng sự quy tụ của những tay đua hàng đầu khu vực Đông Nam Á và Australia. Ở tuần trước chúng ta đã chứng kiến chặng 6 diễn ra rất căng thẳng tại Chặng đua Le Mans, và ngày hôm nay sau 2 vòng đua cùng một vòng phân hạng rất tuyệt vời của chặng 7,
Very good finish trong for him. khuôn khổ Best 8 finish vòng so đua. far. Chúng ta And đã 9 chứng and 10 kiến to những Team nhà vô địch, Cars, Aaron and Mel win side. những What a good nhà result for chiến them. thắng và đặc biệt là sự trở lại rất tuyệt vời của Muhammad Ibrahim. Cuộc đua ngày hôm nay được phát sóng trực tiếp trên ứng dụng NetHub và fanpage của truyền hình AVG, cùng fanpage của Hội Thể thao Điện tử Giải trí Việt Nam Viresa và kênh YouTube của câu lạc bộ Sài Gòn United Motorsports. Tôi là Thể Hiện đến từ SUN. Xin hân hạnh đã cùng đồng hành với quý vị và các bạn trong vai trò bình luận viên cho chương trình ngày hôm nay. When I switched to pro mileage, I got 47% of savings. I paid 790 for it. Compared to any other insurer, the cheapest was 1,290. Pro mileage was the only one that gave me 5,000 extra value to cover, yet still cheaper. My Volvo XC40 1 year premium 6,000 over ringgit. Then I start taking for mileage. I said, huh? 3,200 plus ringgit. Claim went through pretty fast. I got my car back pretty quickly as well. Called them about 8 o'clock in the morning. I think within 1 hour it came. So Team Flash at front, not surprised, they are the reigning champions and they got two really good drivers. Hello everyone, I'm Mohammad Ibrahim. Hi, I'm Alif. I'm the drivers champion. Và chúng ta cùng đến với phần phỏng vấn của Team Flash. Những gương mặt rất ưu tú để cho chức vô địch của mùa giải năm nay. But they knew they needed someone that knew iRacing very well because it's a very specialized game. So they went out on a limb and grabbed Ibrahim, which will be a good choice because Ibrahim is red hot in iRacing. So Alif in season 1, you know, he was Alif is coming up. He has also had his first win. So it's just taken him a couple of rounds to get into the groove of things. It was a very, very positive round for me, getting the clean sweep finally, man. I mean, I've been trying so hard, I've been working a lot, getting faster on iRacing, and yeah, seeing it come to fruition is a very satisfying thing for me. Being with Alif, you know, he's last season's champion, so you get to learn a lot from him, and you know, he's really quick and he's won on multiple platforms, so it's
it's really nice working with him. Mohammed Ibrahim come away with 6 pole positions out of 6, breaking records, winning races, and really holding his own up at the front despite all of the challenges and curveballs that the championship has provided him so far. Mohammed Ibrahim is interested in Mohammed Ibrahim. He doesn't want to play second fiddle as he was asked to last year with Naki. He wants to be the boss man. To be honest, I was expecting us to work more hand in hand, but we rarely come online together. It's a lot more difficult now. It's going to be a big challenge, but I'll be working hard and spending the time I need to be competitive in all around. Last round, we saw him make an accusation. When things don't go his way, he kind of falls apart. Which ultimately had a huge impact on his Drivers' Championship standings, but also the Team's Championship standings. He has contravened the regulations we have in E1 called the General Behaviour Rule. So the stewards have decided that Ibrahim will be excluded from round 6. So all the points he scored in round 6 in qualifying in race 2 will be taken away from him. And because he's got the penalty point situation and this is an extra penalty towards him, he will have to serve a qualifying ban in round 7. I felt it was very, very careless. I told him as well personally that the consequence is the team's points gets lowered as well. I don't think it should be something that's acceptable. Judging by how they've been acting, it might be fair to say that the drivers aren't helping each other as much. They're very much working on their own. They work together on the track. You see that they always try and help each other get the good positions in the track, but they can't work together to do setup and stuff. But ultimately, it's still Team Flash in the front. And that's a good thing or a bad thing, but a maverick in racing, fabulous. So I'll be very frank, I think my forecast for the Team's Championship standings is that Team Flash is going to walk away with it. For me, I think Team Flash are odds on to win the Team Championship. We've got Alif and Ibrahim driving really well. Champion by a mile, Flash. This season I hope to win the championship and that's definitely my goal. I really work hard to make that happen. May the best man win. May the best man win indeed. Welcome back to E1 Championship Season 2. We've just wrapped up all the races in action. Chào mừng đã quay trở lại với and all of that action was brought to you by our sponsors, EvoPlug Car Insurance with Pro Mileage. Make sure to check out the website to see how much you can save off of your next car insurance renewal. Now, Alex, trên chiếc xe Lotus 49 tại trường đua Monza Combine lead to the opposite eventually coming trong to khuôn fruition. khổ 8 trận đua của E1 Championship mùa thứ 2. Đây là giải vô địch thể thao tốc độ điện tử với quy mô hoành tráng và khâu tổ chức chuyên nghiệp cùng sự quy tụ của những tay đua hàng đầu khu vực Đông Nam Á và Australia. Cuộc đua ngày hôm nay được phát sóng trực tiếp trên ứng dụng NetHub và fanpage của truyền hình AVG, fanpage của Hội Thể thao Điện tử Giải trí Việt Nam, VG và kênh YouTube của câu lạc bộ Sài Gòn United Motorsport. Tôi là Thế Hiển, đến từ AUF. Put in the performance. Cuộc đua Monza, cuộc đua trên trường đua Monza, đặc biệt là layout kết hợp combine layout giữa lòng chảo và layout GP. Cho chúng ta thấy được rất nhiều diễn biến bất ngờ trên trường đua. Người dẫn đầu bảng xếp hạng nội dung cá nhân đó là Josh Bowen đã hoàn toàn mất tích trong cuộc đua ngày hôm nay. Trong khi đó, chúng ta chứng kiến sự trở lại của Mohammed Ibrahim, một tay đua có thể nói là khá có màn thể hiện khá tồi tệ ở tuần trước. By his teammate, but I mean, round 6, he won fair and square. Không có gì là không thể. Mohammed Ibrahim đã quay trở lại vấp rơi với rất nhiều điểm số trong cuộc đua ngày hôm nay. You know, when he went across the escape road, I think Aaron Lim took him out, and then he went upside down when he hit the bumper. So he lost a lot of points today through no fault of his own. From what we can see, obviously, he's a professional. You know, out of all the drivers out on the grid, he's probably the most professional out of all of them. You know, really puts in the work. He's very methodical. And that's why he's getting the most out of a poor start to the season. Well, as we mentioned, a lot of curveballs being thrown their way, and nonetheless, it's Team Flash up in front. But let's go ahead and talk to some of the other drivers that had an appearance up at the front in race 2, namely Josh Thomas, who finished in second. Josh, an incredibly difficult race all around in both race 1 and race 2.
Walk us through your evening. Tín hiệu không đến từ cho Thomas. Tonight was just a bit of kind of damage survival. Just try and keep it in a straight line and let the rest do the work. We discussed with Miko and just said if we keep our cars straight and not upside down or in the fence, the results will look after itself. And yeah, in the end, I don't think I was actually that slow, but I started, getting the jitters a little bit when I was in front. I haven't led this series, so I wasn't as quick as Ibrahim. I reckon I had Nakib's number, but... And tell us about how hard it is to kind of keep the car on the black stuff. We saw you snaking around through the chicanes, trying to keep up right behind Ibrahim, and ultimately, maybe getting on the sausage curb a little bit too much and kind of, affecting that traction out of the corner. How hard has this car been to drive? I found this car personally a little easier than the Dallara Formula car from beforehand because I'm an Aussie. I do a lot of V8 supercar driving, and this car moves around quite a bit, similar to a supercar. It's just this has got a lot more power and a lot less weight, but they're kind of similar in the braking zones with the blipping and that type of thing. So I actually liked it. It was good fun. Okay. All right. Thank you so much, Josh. Good seeing you in the Lotus 49, and we look forward to seeing you in Silverstone in 2 weeks. Awesome. All right, up next, I think we have to talk to Josh Perwin. He was our championship leader at the start of the evening, and he's just fallen down the order. Let's try and find out what happened there. Josh, nightmare weekend, I think it's safe to say. Walk us through how your races have gone, particularly that race 2. So race 1, qualifying was tough because I lost force feedback about 10 minutes before qualifying, so felt like driving essentially a brand new car. Race 1 was going okay, and then one of the Eurasia cars, I think Inigo, made a bit of a bad choice. We were trying to, catch up to leaders, and then he was starting to battle us in the oval. And then I had to go wide, and then Ricardo, I believe, just và cũng đến với phần thảo phỏng vấn với Josh Perwin, người không may mắn nhất ngày hôm nay. Had a decent start, and then Garrido turned across my car down the straight, so really nice again from the Eurasia cars, and yeah, that was my weekend. Tough day, tough day. Well, you still got one more round, double points, still everything to play for. So you just turn your attention to Silverstone. Yeah, I got saved a bit, I think, I had the highest drop round out of everyone, so, well, not anymore, but I had the highest drop round before this, so I was kind of saved, but yeah, I think, today was just really disappointing. Okay. Thank you. All right, we've got time for one more interview. Let's go ahead and talk to... let's talk to Alif Hamilton after this. Let's go in and let's take a look at the highlights first. Yep. Here we go, race 2. And of course, straight away, there we got the Josh and Garrido crash. I'm not sure it was Garrido's fault, though. I think Josh actually went into him and caused that accident. I'll have to have another look at that later. And then, of course, this first lap shenanigans, the touch there with Ibrahim and Nakib, allowing Aaron Lim and Dominic through. But in the end, Nakib would get back into second, and he would break the toe to the rest. And it was only him that could catch up to Josh Perwin. Josh Thomas. Sorry, not Perwin. Did a good job to finally overtake Thomas. They would then go to the pits together. And then we saw this, Nakib Aslan on the last corner of the lap of the race, just holding off Thomas for P2. Thomas finished 3, Nakib would be second, but the winner for race 2, Mohamed Ibrahim. All right, and these are the results from round 7. In race 2, it was Mohamed Ibrahim who came out on top. Didn't snag the fastest lap, though. That went to Luke Bannister all the way down in P10. It was Nakib Aslan in P2, Josh Thomas in P3, Alif in P4, and Miko Nasi in P5. Next, we have our overall results from round 7. And we can see the combination there from qualifying, race 1 and race 2 put together. And ultimately, it was Nakib Aslan coming
out as the round 7 Nakib winner. I believe this is the Aslan first 47 round that he's điểm, won Mohammad this Ibrahim season. 38 điểm, Second Luck round, Bannister sorry. 32 điểm, And Josh he's gonna be Thomas very, very happy. 26 điểm, Mohammad Mohammad Alif Ibrahim 26 điểm, also Nico going to be Nassi very happy 23 because he điểm, needs Indigo those Anton 23 points điểm, to Kelchin come out 19 on điểm, top. Man The driver that Vinchan isn't gonna be happy 13 điểm và is Josh Dominic Thomas Ang 10 điểm. in P4. All right, we've got time for one more interview. Let's go and talk to our driver that finished in 4th in race 2. That was Mohammad Alif. Alif, pretty good evening. Well, walk us through of what I can imagine is a very tough and slippery race. Slipstream was mega. I mean, these cars don't have a wing, but you are gaining like to a 15 k's down the straights, which is which made the racing even better. Well, I mean, and again, obviously Team Flash, 1st and 2nd in the championship right now. I think we'll have a look at the championship points in a second. I think you're over 30 points behind your teammate in the championship, but with double points at Silverstone, everything to play for still. Yep, it's very exciting to think about it. It's 2 weeks, so I've got a lot of time, you know, with my national service and everything to squeeze a lot of practice in. And I hope that, I mean, this is racing, you know, anything can happen. I can literally just drop out of top 3 or I could win. So let's just hope that I put in the good hard work and, you know, let's see what happens in Silverstone. Awesome. Good luck and congratulations. Thank you. Cheers. You know, I'm interested to see how much they work together going into the last round. I mean, we saw just after the last break, Ibrahim saying, sorry, not Ibrahim, Alif saying, you know, we work together as a team maybe on the track, and you were saying they've had moments where they work together, but they don't help each other on setup. Alif was kind of taken aback as to how little they've worked together, and he's in the running for the championship. So that's a good question. I think because Team Flash have such a lead in the team championship, I got a feeling the two of them are going to go at it hammer and tongs. Và chúng ta với những diễn biến ở thời điểm hiện tại thì chúng ta có thể tự tin rằng vào vòng cuối thì ngay nội bộ trong team Flash thôi sẽ có of the E1 Championship. That's the beauty of the double points that we always have going into the last round. That will be trong cái đó thì người mà chúng ta nghĩ rằng là sẽ bon tiến về đích của so November 3rd, mark the date. We're going to be racing in Silverstone. Lại Why did you choose this track for the grand finale? I mean, we've had some pretty crazy circuits. Và vào ngày 13 tháng 11 sắp tới thì Spa, yours kind of need those two races because it's very hard to get that right mixture of exciting to drive, thrilling to watch the drivers grand final, grapple with that circuit, and good for racing. Silverstone, like Spa, you kind of và have chúng ta those sẽ two đua ở trường đua Silverstone. well. So that's why we're at Silverstone. Should be thrilling to watch. Bề dày lịch sử cùng với những thiết kế rất tuyệt vời dành cho những giải đấu Grand Prix, đặc biệt là bánh trần. Tuần sau chúng ta sẽ đua tại, chúng ta sẽ được nghỉ ngơi để cho các tay đua sẵn sàng cho vòng một cuối cùng ngày 3 tháng 11. Now, the circuit was built on the site of RAF Silverstone, a World War II Royal Air Force bomber station. It is also home to the first ever World Championship Grand Prix in 1950, when the first British Grand Prix was held. Now, having been here in season 0, we saw a battle between Nakib Aslan and Kevin Chin for pole position. Will they be able to see themselves secure top 3 once again? Anything could happen as double points will be awarded. We might even see a shift in top 5 positions as teams try different tactics. Now, which team and driver will be crowned the champion of E1 Season 2? Join us for the final race on the 3rd of November, 9 p.m. on EGG. Thank you, Amanda. Don't forget everybody to mark the day, 3rd of November, 9 p.m. on the EGG network. We have double points, and it will have a huge effect on the championship standings. And the championship standings is something I want to take a look at right now, because we're going to see what happens before and after. Cuộc đua ngày hôm nay được phát sóng trực tiếp trên ứng dụng NetHub và fanpage của truyền hình Navigo. Fanpage của Hội Thể thao Điện tử Giải trí Việt Nam Viresa và kênh YouTube của câu lạc bộ Sài Gòn United Motorsport. You can see there highlighted in red is the Tôi là thể lowest hiện bình luận performing viên round
for Rất hân hạnh được đồng hành cùng quý vị và các bạn. Xin cảm ơn và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong 2 tuần tới, ngày 3 tháng 11. So we've got Ibrahim up in first, Josh Perwin in second, and Alif rounding out the top 3. And they're all well within 15 points of each other. And with double points in Silverstone, it means that those 3 drivers are definitely in the running for the championship win. So there they go. The highlighted points are the ones they drop. And now we see the scores after the drop points are taken into consideration. And there we go. Mohammed Ibrahim still in front, and he actually pulls out a small gap. So there we go. 12 points in front of Josh Perwin in second. 30 points in front of Muhammad Alif in third. Those are the 3. I think those 3. Okay, Naqib Aslan's closed the gap at P4. He's had a good round, but realistically, it's the top 3 going for the championship in round 8. So how many points theoretically are available to the drivers with double points, assuming they have a clean sweep? 50, 60, 120. 120. My maths isn't great. 128 points. So 128, including the fastest lap, means that even Naqib Aslan in 4th place, technically, true, is in the running for the championship win. And, you know, just looking at how the last races have gone in the last 2 seasons of the E1 championship, all you need is a theoretical chance of winning to actually win. That is true. All right, so we'll have our team's championship standings coming to you very soon. The crew is just working very hard at calculating all of those points with the drop round. Yeah, that's a good point. I forgot how many points, double points, it means. So 128 points on offer for round 8 means technically the guy in 9th can still win the championship. Anyone in the top 9 can win the championship, mathematically. But I think realistic, you're right. Naqib's in the fight, isn't he? So I think the top 4 realistic. The champion is going to come from one of the drivers in the top 4. All right, well, let's take a look at the team's championship standings before the drop points, and then we'll take a look at after. No drop points in the team standings. My bad. So, there we go. Daniel. It's Team Flash still up at the front. Well, looks like our predictions have all come true. They are, dare I say, walking away with the championship with 1 round to go. Black Arts Racing with their strongest performance in E1 history in P2. They're definitely going to have to work very hard to claw that gap to P1, but a podium finish is definitely in reach for them by 2 weeks' time. Safe House in 3rd, Stratos Motorsports in 4th, and Black Wolf Racing rounding out the top 5. So, Silverstone, we've had crazy tracks in the past, and whenever I say crazy, I'm of course referring to Bathurst, where just simply finishing the race is a feat on its own. But Silverstone is a track with great overtaking. Do you reckon there's going to be a lot of carnage? Yeah, it is. But unlike the Slipstream Fest we've had over the last couple of rounds, qualifying is going to be important. So the boys need to really try. I mean, Ibrahim's been the best in qualifying this year by quite a long way. So if he can replicate that, I think he'll have one hand on the trophy. All right, well, it's only 2 weeks away until we crown our Season 2 E1 champion at Silverstone, November 3rd. Don't forget to mark the date. If you can't catch our live stream on the EGG network, don't forget to follow us on Facebook as well on the E1 Championship, where we have our live stream. There is so much action coming your way. The championship fight is still wide open. The top 9 in with a theoretical chance of winning the championship. I can't wait. But that's all we have for you guys tonight. Thank you to our sponsors, to our crew. Thank you to Alex here in the studio and Amo in the commentary box. We shall see you in 2 weeks on November 3rd. Yep. Tip our hat to you. Tip your hat. Have a good evening, and we'll see you soon.